Nỗi đau mất con là vết thương không bao giờ lành trong trái tim người làm cha mẹ. Khi công lý bị che khuất, vết thương ấy càng thêm day dứt nhức nhối. Nhưng chính tình yêu thương vô bờ bến ấy đã trở thành ngọn đuốc soi đường, thôi thúc họ kiên cường đứng lên, đấu tranh không mệt mỏi để tìm ra sự thật. Chào mừng các bạn đến với kênh Tội Phạm Có Thật, nơi mỗi câu chuyện là một mảnh ghép của hiện thực nghiệt ngã và những bí mật tưởng chừng đã bị lãng quên. Trong số tổng hợp hôm nay, Tội Phạm Có Thật sẽ mang đến 6 câu chuyện đầy xúc động về tình phụ tử và hành trình đi tìm công lý. Từ câu chuyện của Mariam Rodriguez, người mẹ một mình đối đầu với băng đảng mafia khét tiếng Mexico, đến Andrei Barbersky, người cha dành 3 thập kỷ theo đuổi kẻ sát hại con gái. Hay câu chuyện của Collier Landry, cậu bé 12 tuổi phải đối mặt với sự thật đau lòng về cha ruột. Và Jennifer cùng Christina, hai chị em can đảm vạch trần âm mưu đen tối của người mẹ. Mỗi câu chuyện không chỉ là minh chứng cho sức mạnh phi thường của tình yêu thương, mà còn là ngọn lửa thắp sáng niềm tin vào công lý. Hãy nhấn like, share và subscribe kênh Tội Phạm Có Thật để lan tỏa những câu chuyện đầy ý nghĩa này. Bởi dù công lý có đến muộn màng, nhưng sẽ không bao giờ vắng mặt. Cảm ơn các bạn đã đồng hành. 1. Vụ án Mariam Rodriguez, bà mẹ săn lùng băng đảng mafia Mexico để báo thù cho con gái. Nằm trên tuyến đường di cư huyết mạch nối Nam Mỹ với Hoa Kỳ, thành phố San Fernando, bang Tamaulipas, Mexico không chỉ được biết đến bởi vị trí chiến lược mà còn nổi tiếng với tình trạng an ninh bất ổn. Hàng năm, dòng người di cư khổng lồ từ khắp Trung và Nam Mỹ, từ Panama, Guatemala, Brazil cho đến Chile, Argentina và Honduras đổ về đây với hy vọng mong manh về một cuộc sống tốt đẹp hơn ở miền đất hứa. Họ chấp nhận đánh cược mạng sống, vượt qua những con đường tắt đầy hiểm nguy, nằm dưới sự kiểm soát của các tổ chức tội phạm vũ trang hùng mạnh. Năm 2014, giữa bối cảnh hỗn loạn đó, một biến cố chấn động đã xảy ra, làm đảo lộn cuộc sống của một gia đình bình thường tại San Fernando. Một người mẹ làm công việc tại nhà trẻ đột ngột biến mất sau khi con gái bị bắt cóc. Từ đó dư luận bắt đầu xôn xao về một nhân vật bí ẩn, một người mẹ đơn độc đang âm thầm truy lùng và đối đầu với những băng nhóm tội phạm khét tiếng. Điều gì đã thôi thúc một người phụ nữ bình thường bước vào cuộc chiến nguy hiểm chống lại những thế lực đen tối? Bà đã làm gì để vạch trần tội ác và bảo vệ gia đình mình? San Fernando từng là một thành phố yên bình, nhưng từ năm 2010, nơi đây đã trở thành điểm nóng bạo lực khi Gulf Cartel và nhóm ly khai Los Zetas lao vào cuộc chiến đẫm máu để tranh giành quyền kiểm soát. Từ đó, bạo lực đã ăn sâu vào đời sống, biến San Fernando thành thành phố ma, nơi mà hơn một nửa dân số buộc phải rời đi để trốn tránh bạo lực. Những người còn ở lại phải tuân theo những quy tắc bất thành văn để tồn tại. Không ai dám ra đường sau khi màn đêm buông xuống. Những cuộc thanh toán đẫm máu, các vụ bắt cóc tống tiền dần trở thành nguồn thu nhập chính của bọn tội phạm. Ban đầu mục tiêu của chúng là các doanh nhân và người giàu có. Nhưng khi nguồn tài chính cạn kiệt, bất kỳ ai cũng có thể trở thành nạn nhân. Trong hoàn cảnh khắc nghiệt đó, gia đình Mariam Rodriguez vẫn cố gắng duy trì cuộc sống. Sau khi ly hôn, bà sống cùng hai cô con gái là Azali và Karen, trong khi con trai cả và chồng cũ đều đã rời thành phố. Azali và Karen quyết định ở lại để hoàn thành việc học. Karen, cô con gái út 20 tuổi, quản lý một cửa hàng quần áo cao bồi của gia đình. Còn Miriam thì qua lại giữa Mexico và Texas để làm việc. Ngày 23 tháng 5 năm 2014, buổi sáng tưởng như bình thường bỗng chốc trở thành cơn ác mộng. Karen vừa rời nhà để đến cửa hàng thì bị hai chiếc xe tải chặn đường. Những kẻ vũ trang đã cướp xe và bắt cóc cô ngay trên đường phố. Cuộc gọi báo tin dữ từ Azali khiến Mariam lập tức bỏ lại công việc ở Texas để trở về San Fernando. Rạng sáng ngày hôm sau, 4 giờ, điện thoại đổ chuông. Đó là bọn bắt cóc. Chúng yêu cầu gia đình trả 1 triệu peso, tương đương khoảng 2,6 tỷ đồng, trong vòng 24 giờ để đổi lấy mạng sống của Karen. Trong tuyệt vọng, gia đình Mariam làm mọi cách để gom tiền. Nhưng khi mang tiền chuộc đến địa điểm đã hẹn, họ chỉ nhận lại sự im lặng. Không có Karen, không có bất kỳ manh mối nào. Vài ngày sau, bọn bắt cóc lại gọi yêu cầu thêm tiền. Dù gia đình tiếp tục chuyển tiền, Karen vẫn bật vô âm tín. Khi mọi hy vọng gần như tắt lịm, Mariam đã đưa ra một quyết định táo bạo. Thay vì tiếp tục chờ đợi trong vô vọng, bà tìm cách tiếp cận trực tiếp với Los Zetas, hy vọng có thể gặp được ai đó trong băng đảng để thương lượng. Ban đầu, bà không nghĩ sẽ có bất kỳ ai dám lộ diện.
Nhưng rồi một ngày, một người đàn ông tự xưng là thành viên của Loszitat đã liên lạc lại. Hắn khẳng định mình không liên quan đến vụ bắt cóc Karen. Theo lời hắn, Loszitat là một tổ chức lớn được chia thành nhiều nhóm nhỏ hoạt động độc lập, và nhóm của hắn không tham gia vào vụ việc. Tuy nhiên, hắn đề nghị giúp Mariam tìm kiếm Karen với điều kiện bà phải trả công. Trong cơn tuyệt vọng, dù không rõ danh tính hay động cơ thực sự của người đàn ông này, Mariam vẫn đồng ý. Người ta chỉ biết gọi hắn là Sama. Thời gian trôi qua, nhưng không có bất kỳ tin tức nào từ Sama. Trong khi đó, điện thoại của gia đình Mariam liên tục đổ chuông với những cuộc gọi từ các kẻ tự xưng là bọn bắt cóc, yêu cầu thêm những khoản tiền nhỏ. Nỗi sợ mất đi cơ hội cứu Karen khiến gia đình thường xuyên rơi vào trạng thái bối rối và hoang mang. Sau nhiều lần đắn đo, họ vẫn chuyển tiền, dù hy vọng ngày càng mong manh. Nhưng sau mỗi lần tiền được gửi đi mà Karen vẫn bặt vô âm tín, nỗi tuyệt vọng lại càng chất chồng. 1 tháng sau khi Karen bị bắt cóc, vẫn không có tin tức nào, không có dấu vết, không một chút manh mối. Trong cơn đau đớn tột cùng, Mariam nói với Azali, con gái lớn của bà, một câu nói đầy xót xa nhưng thấm đẫm sự thật tàn nhẫn. Karen có lẽ sẽ không bao giờ trở về nữa, hoặc nếu có, cũng sẽ không còn nguyên vẹn. Mariam tin rằng lý do bạn bắt cóc tiếp tục im lặng dù đã nhận được nhiều khoản tiền chuộc là vì Karen đã không còn sống. Nỗi sợ hãi từng ngăn cản gia đình báo cảnh sát giờ đây không còn ý nghĩa. Họ biết rằng ngay cả khi trình báo, chính quyền cũng sẽ không thể giúp họ tìm lại Karen. Với hơn 70.000 người mất tích tại Mexico, Mariam hiểu rằng cơ hội tìm kiếm công lý cho Karen là vô cùng mong manh. Nhưng thay vì cúi đầu chấp nhận số phận, bà quyết định tự mình hành động. Từ nỗi đau mất con, Mariam đã biến mình thành một chiến binh kiên cường, không ngừng nghỉ trên hành trình tìm kiếm sự thật. Kinh nghiệm đối mặt với tội phạm trong quá khứ phần nào giúp Mariam chuẩn bị tinh thần cho cuộc chiến cam go này. Năm 1989, khi nhà bà bị trộm đột nhập, Mariam đã một mình lần theo dấu vết, lấy lại toàn bộ tài sản bị mất. Các con của bà từng nói đùa rằng bà có tố chất trở thành một cảnh sát, nhưng bà lại quá lương thiện để làm điều đó. Lần này, mọi thứ đã thay đổi. Đau đớn và giận dữ tiếp thêm sức mạnh cho Mariam. Nhưng câu hỏi đặt ra là làm sao một người phụ nữ bình thường, không có bất kỳ sự đào tạo nào, lại có thể tự mình chống lại một băng đảng mai thúy khét tiếng, những kẻ luôn gieo rắc nỗi kinh hoàng, được trang bị tận răng và chẳng ngại thủ tiêu nạn nhân để bịt đầu mối. Sama, người đàn ông bí ẩn tự xưng là thành viên của Loszitat, trở thành tia hy vọng duy nhất của Mariam. Nhận ra sức mạnh của mạng xã hội, bà lặng lẽ điều tra qua Facebook, tìm thấy dấu vết của Sama qua một bức ảnh. Qua những chi tiết nhỏ, bà lần ra vị trí nơi Sama thường lui tới. Mariam cải trang và tự mình thu thập thông tin, từ bạn bè đến hàng xóm của hắn. Cuối cùng bà tìm được địa chỉ của Sama và giao nộp cho cảnh sát. Nhưng khi họ đến nơi, Sama đã biến mất. Sau nhiều nỗ lực, Mariam cuối cùng cũng có được những thông tin cơ bản về Sama. Bà mang những thông tin này đến cảnh sát địa phương, nhưng bị phớt lờ. Không nản lòng, Mariam tiếp tục mang tập hồ sơ của mình đến một cơ quan cấp cao hơn, cảnh sát liên bang Mexico. Vị cảnh sát tiếp nhận hồ sơ của Mariam sau này thừa nhận rằng ông chưa từng thấy trường hợp nào tương tự. Những thông tin chi tiết mà Mariam, một người phụ nữ bình thường, thu thập được thật sự đáng kinh ngạc. Tuy nhiên, khi cảnh sát đến bắt giữ, Sama đã tẩu thoát. Tuyệt vọng nhưng không bỏ cuộc, Mariam quyết tâm tăng gấp đôi nỗ lực để tìm kiếm những tên tội phạm còn lại. Và rồi một sự trùng hợp ngẫu nhiên đã xảy ra. Vào ngày Quốc khánh Mexico 15 tháng 9 năm 2014, Hector, con trai của bà, đang quản lý một cửa hàng tại Ciudad Victoria, một thành phố khác thuộc bang Tamaulipas gần San Fernando. Khi chuẩn bị đóng cửa hàng, Hector thấy một vị khách cuối cùng bước vào. Nhìn kỹ, anh nhận ra ngay đó chính là Sama, kẻ đã trốn thoát khỏi sự truy bắt của cảnh sát trước đó. Hector lập tức gọi điện báo cho mẹ, đồng thời tìm cách câu giờ chờ cảnh sát đến. Lần này, Sama không thể thoát. Sama mới chỉ 18 tuổi khi bị bắt, tỏ ra vô cùng hoảng sợ trong quá trình thẩm vấn. Hắn xin gặp mẹ và nói với cảnh sát rằng mình rất đói. Ngồi đợi bên ngoài, Mariam nghe thấy vậy liền đi mua đồ ăn và nước uống cho Sama. Hành động này khiến cảnh sát vô cùng ngạc nhiên.
Mariam bình tĩnh giải thích rằng dù Sama đã gây ra tội ác tày trời, hắn vẫn chỉ là một đứa trẻ và bà cũng là một người mẹ. Khi nghe hắn nói đói, bà đã nghĩ đến con trai mình. Sự tử tế và lòng trắc ẩn bất ngờ của Mariam đã chạm đến lương tâm của Sama. Hắn quyết định hợp tác, khai ra một số thành viên trong băng đảng và dẫn cảnh sát đến nơi Karen bị giam giữ, một trang trại bỏ hoang, nơi thường được băng nhóm sử dụng để chôn nạn nhân. Lúc này đây, sau khi nghe lời khai của Sama, Mariam biết chắc chắn Karen đã không còn nữa. Nhưng ít nhất, bà cũng có thể tìm thấy thi thể của con gái mình, mang con về nhà. Tháng 7 năm 2014, theo lời khai của Sama, cảnh sát đến một trang trại bỏ hoang ở ngoại ô San Fernando. Mariam lái xe đi theo phía sau, lòng nặng trĩu nỗi lo sợ. Con đường gập ghềnh dẫn đến một căn nhà nhỏ với những bức tường loang lổ vết đạn, dấu tích của những cuộc đấu súng ác liệt. Một sợi dây thừng cháy dở treo lủng lẳng trên cành cây lớn bên cạnh nhà. Gần đó, một chiếc máy kéo cũ nằm im lìm bên cạnh đống đồ đạc cá nhân vứt ngổn ngang. Tim Mariam thắt lại khi bà nhìn thấy tấm ảnh thẻ học sinh của Karen nằm lẫn trong đống đồ. Không xa căn nhà, cảnh sát phát hiện một khu đất có dấu hiệu của một ngôi mộ tập thể. Khi tiến hành khai quật, họ tìm thấy rất nhiều xương, ước tính có hàng chục thi thể bị chôn vùi tại đây. Tuy nhiên vào thời điểm đó, nhà chức trách thông báo rằng không có phần nào trong số đó là của Karen. 3 mảnh xương khác được tìm thấy gần chiếc máy kéo, ngay vị trí phát hiện tấm ảnh của Karen, khiến Mariam tin rằng đó có thể là con gái mình. Mariam kiên quyết yêu cầu kiểm tra ADN trên các mảnh xương này. Dù hy vọng le lói, bà vẫn chuẩn bị tinh thần cho điều tồi tệ nhất. Và kết quả trả về vào ngày 7 tháng 1 năm 2015 xác nhận điều bà đã biết trong lòng. 3 mảnh xương ấy thuộc về Karen. Mariam vừa mừng vừa tủi. Bà mừng vì linh cảm của mình đã đúng, nhưng đồng thời cũng đặt ra câu hỏi: liệu cơ quan chức năng đã cố tình nói dối hay thực sự bất tài khi khẳng định những mảnh xương đó không phải của Karen? Và quan trọng hơn, nếu 3 mảnh xương này là của Karen thì 203 chiếc xương còn lại của con gái bà đang ở đâu? Mariam tin rằng những người phụ trách thu thập chứng cứ tại hiện trường vụ án chắc chắn phải biết điều gì đó, nhưng họ đang cố tình che giấu hoặc lơ là nhiệm vụ. Quyết tâm không bỏ cuộc, bà hiểu rằng cách duy nhất để buộc họ phải hành động là khiếu nại. Tháng 3 năm 2015, Mariam gửi đơn lên Ủy ban Nhân quyền Quốc gia, tố cáo sự bất công và yếu kém của chính quyền. Dù đau đớn, Mariam không gục ngã. Bà hiểu rằng câu chuyện chưa kết thúc ở đây. Mỗi kẻ liên quan đến bi kịch của Karen đều phải trả giá. Từ đây Mariam chuyển nỗi đau thành sức mạnh. Bà tiếp tục cuộc hành trình đầy nguy hiểm, truy lùng từng kẻ trong băng nhóm đã hủy hoại gia đình mình. Một trong những mục tiêu của Mariam là gã rừng từng tham gia vụ bắt cóc Karen. Bằng cách theo dõi và thu thập thông tin, Mariam tìm ra hắn đang bán hàng rong ở khu vực biên giới Mexico-Texas. Sáng Chủ nhật, ngày 23 tháng 3 năm 2016, bà mang theo khẩu súng lục, quyết tâm hành động. Khi bị phát hiện, gã rừng hoảng loạn bỏ chạy nhưng nhanh chóng bị Mariam khống chế. Bà giữ hắn lại cho đến khi cảnh sát đến bắt giữ. Gã rừng đã thừa nhận tội ác của mình. Qua lời khai của hắn, Mariam biết được sự thật kinh hoàng. Lý do khiến Karen chỉ còn lại bộ xương là vì chúng đã phi tang nạn nhân bằng axit. Mặc dù cảnh sát vẫn chưa hoàn toàn tin tưởng lời khai này, nhưng nó cho thấy bọn chúng không chỉ sát hại mà còn tìm cách xóa sạch mọi dấu vết của nạn nhân một cách tàn bạo. Nhiều tháng tiếp theo, Mariam Rodriguez miệt mài truy lùng những kẻ còn lại trong băng đảng bắt cóc con gái bà. Một số đã qua đời, một số đang phải ngồi tù. Những kẻ trốn thoát thì rời bỏ băng đảng, cố gắng hòa nhập lại cuộc sống bình thường với đủ mọi nghề nghiệp, từ lái taxi, giao hàng, bán ô tô, cho đến đi theo đạo Thiên Chúa. Trong trường hợp của tên tội phạm mới cải đạo, Mariam tìm thấy hắn ta tại quê nhà, một thị trấn nhỏ. Bà nói chuyện với bà của hắn và biết hắn từng là một đứa trẻ có nhiều vấn đề, nhưng giờ đang cố gắng hoàn lương. Bà của hắn cho biết Mariam có thể tìm thấy hắn ở nhà thờ. Không chút do dự, Mariam dẫn cảnh sát đến bắt hắn ngay giữa buổi lễ. Nhiều người trong nhà thờ không tin vào những gì bà nói. Một số phản đối, một số van xin bà tha thứ cho hắn. Mariam đáp trả bằng một câu hỏi đầy ám ảnh. Vậy lòng trắc ẩn của các người ở đâu khi hắn diệt con gái tôi?
Trong số 11 kẻ đã tham gia bắt cóc Karen, Mariam đã trực tiếp góp công trong việc bắt giữ 10 tên. Chỉ còn một tên vẫn nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật. Bà đã dành hơn 2 năm để lần lượt truy lùng từng tên một, tự mình làm tất cả mọi việc, từ điều tra, thu thập chứng cứ, cho đến việc chỉ điểm cho cảnh sát bắt giữ. Nhờ nỗ lực không mệt mỏi của bà, 4 trong số 10 tên đã bị kết án tù, trong khi 6 tên còn lại bị tiêu diệt trong các cuộc truy quét của quân đội Mexico. Sau khi mất con, Mariam thành lập một nhóm hỗ trợ nạn nhân, thu hút hơn 600 gia đình đang tìm kiếm người thân mất tích. Hành động dũng cảm của bà khiến Los Zetas phẫn nộ, biến bà thành mục tiêu trả thù. Nhưng bất chấp nguy hiểm, Mariam không ngừng chiến đấu vì công lý. Khi một gia đình phải đối mặt với nỗi đau mất mát, mỗi người sẽ có một cách riêng để đối diện. Có người thắc mắc tại sao Mariam lại một mình gánh vác tất cả, nhưng không phải ai cũng sở hữu sự mạnh mẽ và kiên cường như bà. Chồng bà, Luis, trở nên khép kín sau khi mất con. Từ một người hoạt bát, ông trở nên ít nói và gần như không bước chân ra khỏi nhà. Ngay cả 2 người con còn lại cũng khó lòng tiếp cận ông. Trong khi Mariam tìm thấy sự khuây khỏa, một mục đích sống mới trong việc theo đuổi công lý cho con gái, sự lựa chọn này cũng phải trả giá bằng những mất mát và hy sinh khác. Tháng 3 năm 2017, một biến cố bất ngờ xảy ra. 29 tù nhân, trong đó có một tên tội phạm ma túy mà Mariam đã vất vả tống giam, đã đào hầm vượt ngục. Cảnh sát địa phương tăng cường tuần tra quanh nhà bà. Nhưng vụ vượt ngục này không thể làm Maria chùn bước. Trong số 11 kẻ bắt cóc Karen, bà đã tìm ra 10 tên. Chỉ còn một tên cuối cùng, và Mariam quyết tâm truy lùng hắn đến cùng. Tháng 4 năm 2017, Mariam tìm ra manh mối về mục tiêu cuối cùng của mình. Đó là một người phụ nữ từng bán hoa và có quan hệ với băng đảng. Hiện tại, ả ta đang làm bảo mẫu cho một gia đình. Mariam dành nhiều ngày liền đậu xe gần ngôi nhà đó, kiên trì chờ đợi mục tiêu xuất hiện. Cuối cùng bà cũng tóm được ả. Tuy nhiên, trong lúc hỗ trợ cảnh sát truy đuổi, Mariam bị vấp ngã, dẫn đến gãy xương mắt cá chân và phải bó bột. Dù phải trả giá bằng chấn thương, cuối cùng Mariam cũng đã tìm ra tất cả những kẻ đã sát hại con gái mình. Một chiến thắng đầy cay đắng. Mariam và chồng quay về sống cùng nhau trong căn nhà nhỏ nơi Karen từng sống. Vào ngày 10 tháng 5 năm 2017, ngày của mẹ ở Mexico, Mariam vẫn đang phải bó bột và chống nạng. Đi chợ về khoảng 10 giờ tối, bà đang tập tễnh bước về phía cửa nhà thì một chiếc Nissan màu trắng lặng lẽ dừng lại phía sau. Những tên côn đồ trên xe xả súng vào Mariam 13 phát đạn bằng súng ngắn 9 ly rồi nhanh chóng tẩu thoát. Lúc đó, chồng và con trai bà đang xem TV trong nhà. Nghe thấy tiếng súng, họ chạy ra và phát hiện Mariam đã gục trên vũng máu. Một tay bà vẫn còn trong túi áo, nơi bà cất giữ khẩu súng của mình. Rõ ràng, bọn tội phạm ma túy sợ hành động của Mariam, một người mẹ dám đứng lên chống lại chúng, hơn là sợ hãi việc phải ngồi tù vì đã sát hại bà. Hành động tàn bạo này một lần nữa cho thấy sự lộng hành của tội ác và tầm ảnh hưởng đáng sợ của các băng đảng ma túy tại Mexico. Một người bạn của Mariam từng chia sẻ rằng bà đã lường trước được kết cục bi thảm này. Nhưng dù có ra sao, bà vẫn quyết tâm theo đuổi công lý cho con gái mình, bất chấp mọi hiểm nguy. Sự ra đi của Mariam đã gây ra làn sóng phẫn nộ trong dư luận. Người dân San Fernando, những người luôn ủng hộ bà trong cuộc chiến không ngừng nghỉ, bày tỏ sự tiếc thương sâu sắc. Dưới áp lực của dư luận, cảnh sát hứa sẽ nhanh chóng bắt giữ hung thủ. Không lâu sau đó, 3 kẻ sát hại Mariam đã bị bắt. Một trong số chúng bị tiêu diệt trong cuộc đấu súng với cảnh sát. Câu chuyện của Mariam Rodriguez dù kết thúc trong bi kịch, vẫn le lói những tia sáng của hy vọng và tình yêu thương. Tình mẫu tử mãnh liệt đã biến một người phụ nữ bình thường thành một chiến binh kiên cường, một người mẹ sẵn sàng hy sinh tất cả để tìm kiếm công lý cho con gái. Dù không thể mang Karen trở về, nhưng hành động dũng cảm của Mariam đã góp phần đưa những kẻ thủ ác ra trước công lý, mang lại niềm an ủi cho gia đình và hy vọng cho những nạn nhân khác. Bi kịch của Karen và Mariam chỉ là một trong vô số những câu chuyện tương tự đang diễn ra tại Mexico, nơi bạo lực cướp đi sinh mạng của hơn 30.000 người mỗi năm. Nhưng từ bi kịch đó, một ánh sáng hy vọng đã được thắp lên. Dù Mariam không còn, nhưng tinh thần chiến đấu vì công lý của bà vẫn lan tỏa. Con trai bà tiếp quản nhóm hỗ trợ các gia đình nạn nhân, giúp họ tìm kiếm người thân mất tích. Một số thành viên cũ đã lập nhóm riêng
nhân rộng ảnh hưởng của Mariam đến nhiều cộng đồng khác nhau. Hành động dũng cảm của Mariam đã truyền cảm hứng cho các tổ chức xã hội và người dân địa phương, buộc chính quyền phải chú ý hơn đến vấn đề bạo lực và cải thiện hệ thống tư pháp. Tại San Fernando, nơi từng bị bóng tối bao trùm, các gia đình bắt đầu mạnh dạn đứng lên chống lại các băng nhóm, tiếp tục cuộc chiến mà Mariam đã khởi xướng. Dù không thể mang Karen hay Mariam trở lại, câu chuyện của họ vẫn là nguồn cảm hứng cho hàng nghìn gia đình khác tại Mexico. Nó nhắc nhở chúng ta rằng, giữa bóng tối của bạo lực và bất công, lòng yêu thương và quyết tâm có thể trở thành ánh sáng dẫn đường. 2. Vụ án chấn động nước Pháp, 30 năm truy lùng, cha ruột bắt cóc kẻ tình nghi sát hại con gái. Rạng sáng ngày 18 tháng 10 năm 2009, trên một con phố yên ắng của thành phố Mulhouse, miền đông nước Pháp, cảnh sát địa phương nhận được tin báo về một người đàn ông bất tỉnh nằm co ro bên vệ đường, chỉ cách đồn cảnh sát vài dãy nhà. Nạn nhân 74 tuổi bị trói chặt và mang nhiều vết thương trên người. Ban đầu mọi người nghĩ đây chỉ là một vụ cướp nhắm vào người già bất hạnh. Nhưng khi cảnh sát bắt được kẻ chủ mưu, một ông lão ngoài 70 với vẻ mặt bình thản đến kỳ lạ. Điều gì đã khiến một người đàn ông ở tuổi xế chiều liều mình thực hiện vụ bắt cóc táo bạo này? Và bi kịch nào đã đẩy ông đến hành động liều lĩnh đến vậy? Để hiểu được tại sao một người đàn ông đã bước sang tuổi 70 lại liều mình thực hiện vụ bắt cóc táo bạo như vậy, chúng ta cần quay ngược thời gian về 4 thập kỷ trước. Vào đầu những năm 1970, Andriy Bambersky dường như đang sống một cuộc đời mà ai cũng mơ ước. Ông có một sự nghiệp ổn định, một cuộc hôn nhân hạnh phúc bên người vợ Daniel và là người cha tràn đầy tự hào của 2 đứa con, cô con gái Kalinka và cậu con trai Nicholas. Cuộc sống ấy đối lập hoàn toàn với tuổi thơ đầy sóng gió mà Andriy đã trải qua. Sinh ra trong một gia đình nhập cư Ba Lan tại Pháp vào cuối những năm 1930, ông đã phải chứng kiến những năm tháng kinh hoàng của chiến tranh thế giới thứ hai. Bị lính Đức bắt đi khi đang sống cùng ông bà ở Ba Lan năm 1939, Andriy phải trải qua 6 năm dài đằng đẵng trong cảnh chia ly trước khi được đoàn tụ với cha mẹ. Trở về Pháp sau chiến tranh, ông phát hiện ra niềm đam mê với toán học và quyết định theo đuổi sự nghiệp kế toán công chứng. Sau khi tốt nghiệp, Andriy quyết định tìm kiếm cơ hội mới tại Casablanca, Maroc. Chính tại nơi đây, ông gặp gỡ Daniel, người phụ nữ sẽ trở thành vợ và cùng ông xây dựng tổ ấm. Cuộc sống tại Maroc trôi qua êm đềm cho đến năm 1974, khi gia đình Bambersky quyết định trở về Pháp, định cư tại một thị trấn ngoại ô Toulouse yên bình. Tuy nhiên, sóng gió ập đến chỉ 1 năm sau đó, không phải từ những biến động bên ngoài mà từ chính trong mái nhà của họ. Cuộc hôn nhân của Andriy tan vỡ khi Daniel ngoại tình với Dieter Krombach, một bác sĩ tim mạch người Đức. Oái oăm thay, Dieter không phải là người xa lạ. Ông ta từng là hàng xóm của gia đình Bambersky tại Casablanca, sống cách họ chỉ 4 căn và làm việc tại lãnh sự quán Đức. Mối quan hệ vụng trộm giữa Daniel và Dieter bắt đầu từ Maroc và tiếp tục âm ỉ ngay cả khi gia đình Andriy đã chuyển về Pháp. Dieter thậm chí còn thuê một căn hộ tại Toulouse để tiện gặp gỡ Daniel. Khi Andriy phát hiện ra sự thật, Daniel không những không hối lỗi mà còn quyết định rời bỏ chồng con để đến Đức sống cùng Dieter. Cuộc hôn nhân của Andriy và Daniel kết thúc trong cay đắng, mở đường cho Daniel và Dieter kết hôn vào năm 1977. Gánh nặng của một người cha đơn thân đè lên vai Andriy suốt 5 năm sau đó. Ông nỗ lực hết mình để nuôi dạy Kalinka và Nicholas, nhưng áp lực kinh tế ngày càng lớn khiến ông phải đưa ra một quyết định khó khăn, đưa các con trở lại Maroc với hy vọng về một cuộc sống tốt đẹp hơn. Tuy nhiên, quyết định này lại trở thành một sai lầm tai hại. Daniel, khi biết được kế hoạch của Andriy, đã ngay lập tức đệ đơn kiện và giành được quyền nuôi con. Kalinka và Nicholas buộc phải chuyển đến sống cùng mẹ và Dieter tại Lindau, Đức. Không cam tâm bị chia cắt khỏi các con, Andriy quyết định ở lại Pháp thay vì chuyển đến Maroc. Tại đây, ít nhất, ông vẫn có thể gặp Kalinka và Nicholas trong những kỳ nghỉ. Chiến lược này ban đầu có vẻ hiệu quả khi 2 đứa trẻ tỏ ra không thích nghi với cuộc sống ở Đức. 2 năm sau, chúng được phép trở về sống với Andriy sau khi trải qua một mùa hè cuối cùng cùng mẹ và Dieter. Nhưng định mệnh nghiệt ngã đã an bài một bi kịch kinh hoàng, mãi mãi thay đổi cuộc đời của Andriy và đặt dấu chấm hết cho hy vọng đoàn tụ ngắn ngủi ấy. Vào một ngày thứ Bảy đen tối, ngày 10 tháng 7 năm 1982, tiếng chuông điện thoại vang lên, mang theo hung tin như sét đánh ngang tai Andriy. Daniel, vợ cũ của ông, nghẹn ngào báo tin Kalinka, cô con gái 14 tuổi của họ, đã qua đời. Andriy choáng váng, không thể tin vào tai mình. Kalinka
là một cô bé khỏe mạnh, tràn đầy sức sống, làm sao có thể ra đi đột ngột như vậy? Daniel cũng bàng hoàng không kém. Bà kể lại rằng ngày hôm trước, Kalinka vẫn hoàn toàn bình thường, vui vẻ tận hưởng một ngày lướt ván buồm trên hồ Constant. Buổi tối, sau bữa ăn, Kalinka kêu mệt và đi ngủ sớm. Dieter, chồng của Daniel, đã đến kiểm tra và cho cô bé uống một viên thuốc ngủ. Sáng hôm sau, chính Dieter là người phát hiện Kalinka đã tắt thở. Ông ta đã cố gắng tiêm thuốc hồi sức, nhưng tất cả đã quá muộn. Kalinka đã ra đi trong yên lặng, vài giờ trước khi được phát hiện. Chìm trong đau đớn tột cùng, Andriy không mảy may nghi ngờ về sự ra đi của con gái. Khám nghiệm tử thi được tiến hành vài ngày sau đó, nhưng gia đình được thông báo rằng đó chỉ là thủ tục thông lệ. Andriy lo liệu tang lễ cho Kalinka tại Pháp, nơi cô bé yên nghỉ giấc ngủ ngàn thu. Lúc này bóng tối của sự thật vẫn còn bị che giấu, và Andriy vẫn chưa hề hay biết về những bí ẩn kinh hoàng đang chờ đợi ông phía trước. Mọi thứ bắt đầu thay đổi 3 tháng sau đó, vào tháng 10 năm 1982, khi Andriy cuối cùng cũng nhận được bản báo cáo khám nghiệm tử thi của Kalinka. Tài liệu này không chỉ gây hoang mang bởi những thông tin được ghi chép, mà còn bởi những chi tiết quan trọng bị bỏ sót một cách khó hiểu. Đầu tiên, bản báo cáo không đưa ra kết luận rõ ràng về nguyên nhân tử vong của Kalinka. Mặc dù phát hiện ra thức ăn trong phổi và thực quản của cô bé, một dấu hiệu cho thấy Kalinka có thể đã bị ngạt thở do nôn mửa, nhưng chi tiết này lại không được xem xét kỹ lưỡng. Thêm vào đó, trên cơ thể Kalinka có nhiều vết tiêm. Dieter giải thích rằng ông ta đã tiêm thuốc để cố gắng hồi sức cho Kalinka, nhưng các chuyên gia sau này cho rằng hỗn hợp thuốc mà Dieter khai báo là vô lý và không phù hợp với quy trình cấp cứu. Đáng ngờ nhất là mũi tiêm Coban Felicis. Khác với những mũi tiêm khác, mũi tiêm này dường như không liên quan đến việc cứu chữa Kalinka. Dieter Kronbach ban đầu biện minh cho việc tiêm Coban Felicis cho Kalinka vào đêm trước khi cô bé qua đời bằng một lý do hết sức vô lý, giúp cô bé rám nắng. Ông ta còn khẳng định rằng mình thường xuyên tiêm thuốc này cho bạn bè và người thân với mục đích tương tự. Tuy nhiên sau đó, Dieter lại thay đổi lời khai, cho rằng ông ta tiêm thuốc này vì Kalinka bị thiếu máu. Mặc dù Coban Felicis có thể được sử dụng để điều trị thiếu máu, nhưng nó thường chỉ sử dụng như một biện pháp cuối cùng khi người bệnh không thể uống sắt bổ sung, do nguy cơ gây ra các phản ứng phụ nghiêm trọng, bao gồm cả sốc phản vệ. Điều đáng nói là Kalinka không hề có tiền sử bị thiếu máu. Những điểm mâu thuẫn và thiếu sót trong bản báo cáo khám nghiệm tử thi đã gieo rắc những nghi ngờ đầu tiên trong lòng Andriy. Một câu hỏi lớn bắt đầu hiện lên: liệu sự ra đi của Kalinka có thực sự chỉ là một tai nạn? Nghi vấn càng được củng cố khi Andriy phát hiện ra một chi tiết đáng kinh ngạc. Bản báo cáo khám nghiệm tử thi không hề đề cập đến việc xét nghiệm độc chất học trên Kalinka. Điều này, cùng với một thông tin gây sốc khác, đã khiến Andriy thực sự cảnh tỉnh. Báo cáo mô tả rõ ràng những vết thương ở vùng kín của Kalinka và sự hiện diện của một chất màu trắng tại khu vực này, nhưng lại bỏ qua một cách khó hiểu mà không có bất kỳ phân tích hay giải thích nào thêm. Mặc dù có đầy rẫy những điểm đáng ngờ, nguyên nhân tử vong của Kalinka vẫn được kết luận là không rõ ràng, và vụ án nhanh chóng bị khép lại ngay cả trước khi Andriy nhận được bản sao báo cáo. Linh cảm của một người cha mách bảo ông rằng có điều gì đó mờ ám đang được che giấu. Niềm tin về sự ra đi oan uổng của con gái ngày càng lớn dần trong ông, và rồi một chi tiết cuối cùng đã đẩy những nghi ngờ của Andriy lên đến đỉnh điểm. Dieter Kronbach, cha dượng của Kalinka, đã có mặt tại buổi khám nghiệm tử thi. Mặc dù chính quyền Đức khẳng định Dieter không được phép vào phòng khám nghiệm, nhưng đối với Andriy, điều này chẳng khác nào một nỗ lực che đậy sự thật. Ông tin chắc rằng Dieter chính là kẻ đã xâm hại và sát hại con gái mình, và địa vị bác sĩ của Dieter đã giúp hắn ta thoát khỏi sự trừng phạt của pháp luật, hoặc khiến mọi người cố tình làm ngơ trước những dấu hiệu đáng ngờ. Andriy hy vọng tìm kiếm sự đồng cảm và ủng hộ từ Daniel, vợ cũ của mình, và cũng là mẹ của Kalinka, để cùng nhau đòi lại công lý cho con gái. Tuy nhiên, phản ứng của Daniel lại khiến ông hoàn toàn tuyệt vọng. Bà ta không chỉ bác bỏ những nghi ngờ của Andriy mà còn cáo buộc ông thù ghét Dieter, cho rằng Kalinka qua đời chỉ đơn giản là định mệnh. Trước sự thờ ơ của Daniel và việc chính quyền Đức từ chối mở lại cuộc điều tra, Andriy quyết định thuê một luật sư danh tiếng người Đức để đấu tranh cho công lý. Nỗ lực của ông cuối cùng cũng đem lại kết quả khả quan. Đầu năm 1983, một cuộc xem xét lại báo cáo khám nghiệm tử thi được tiến hành, hé lộ thêm nhiều điểm đáng ngờ về hành vi của Dieter Kronbach. Một trong những phát hiện quan trọng nhất chính là việc Dieter đã nói dối về thời điểm Kalinka qua đời.
Dựa trên lượng thức ăn chưa tiêu hóa được tìm thấy trong dạ dày Kalinka, các chuyên gia kết luận rằng cô bé đã tử vong sớm hơn nhiều giờ so với lời khai của Dieter. Điều này càng củng cố thêm niềm tin của Andriy rằng sự ra đi của con gái mình không hề đơn giản như những gì Dieter đã cố gắng vẽ ra. Cuộc xem xét lại cũng đặt ra nghi vấn về tính hợp lý và sự an toàn của việc Dieter tiêm Coban Felicit cho Kalinka. Một chuyên gia người Pháp cũng cho rằng mũi tiêm này có thể đã gây ra phản ứng dị ứng dẫn đến tử vong, và nếu Kalinka bị ngạt thở do phản ứng này, điều đó sẽ giải thích cho việc tìm thấy thức ăn trong phổi và thực quản của cô bé. Tuy nhiên, các bác sĩ Đức phụ trách cuộc xem xét lại bác bỏ giả thuyết này và một lần nữa không thể đưa ra kết luận chính xác về nguyên nhân tử vong của Kalinka. Vấn đề về khả năng Kalinka bị xâm hại cũng rơi vào bế tắc. Một phần nguyên nhân được cho là do chính quyền Đức đã không hợp tác cung cấp đầy đủ bằng chứng cho đội ngũ xem xét. Với những kết quả mơ hồ và thiếu bằng chứng rõ ràng, công tố viên Đức tuyên bố không đủ cơ sở để truy tố Dieter Krumbach. Vụ việc đi vào ngõ cụt, để lại cho Andriy Bambersky nỗi đau mất con cùng sự bất lực trước hệ thống pháp luật dường như đang bao che cho kẻ thù ác. Tuy tuyệt vọng nhưng không hề đầu hàng, Andriy quyết định nếu pháp luật Đức không thể trừng trị Dieter, ông sẽ tự mình vạch trần tội ác của hắn trước công chúng. Tháng 9 năm 1983, Andriy đến thị trấn nơi Dieter sinh sống và phát tán tờ rơi tố cáo Dieter là kẻ sát nhân, công khai tên tuổi và địa chỉ của hắn, đồng thời chỉ trích sự bao che của chính quyền địa phương. Hành động này nhanh chóng khiến Andriy bị bắt giữ. Dieter sau đó đã kiện Andriy tội phỉ báng và thắng kiện, được bồi thường 500.000 mark Đức, tương đương gần 7 tỷ đồng. Mặc dù trở về Pháp và tránh được việc phải trả khoản tiền phạt, Andriy vẫn không hề nao núng. Bất chấp lời đe dọa phạt tù 6 tháng nếu tái phạm, Andriy tiếp tục gửi tờ rơi tố cáo Dieter cho người dân thị trấn qua đường bưu điện. Nhận thấy con đường tìm kiếm công lý tại Đức đã bị bít kín, Andriy chuyển hướng sang Pháp, nỗ lực khởi kiện Dieter tại quê nhà. Lần này nỗ lực của ông gặp ít trở ngại hơn. Năm 1985, chính quyền Pháp đồng ý khai quật thi thể Kalinka để tiến hành xét nghiệm, và những gì họ phát hiện ra thực sự chấn động. Kết quả khám nghiệm cho thấy một phần thi thể của Kalinka đã bị mất. Mặc dù có nhiều nguồn tin khác nhau về chi tiết này, nhưng có một điều chắc chắn, việc xét nghiệm để xác định xem Kalinka có bị hay không là không thể thực hiện được. Chính quyền Đức một lần nữa phủ nhận mọi hành vi sai trái, khẳng định toàn bộ thi thể của Kalinka đã được trả lại cho gia đình sau khi khám nghiệm tử thi. Tuy nhiên, sự thật về phần thi thể bị mất của Kalinka vẫn còn là một bí ẩn chưa có lời giải đáp, càng khiến Andriy tin rằng có một âm mưu che đậy sự thật đang diễn ra. Mặc dù nhiều người cho rằng những sai sót này xuất phát từ sự tắc trách và cẩu thả trong quá trình điều tra của phía Đức, chứ không phải do cố ý, nhưng đối với Andriy, chúng chỉ càng đổ thêm dầu vào lửa. Dù phải đối mặt với vô vàn khó khăn và thử thách, Andriy vẫn không hề từ bỏ. Ông kiên trì theo đuổi công lý cho con gái mình trong suốt những năm tiếp theo, từng bước xây dựng một vụ kiện vững chắc chống lại Dieter Krumbach. Năm 1988, nỗ lực của Andriy bắt đầu có kết quả khi một chuyên gia pháp y người Pháp kết luận rằng mũi tiêm Coban Felicit chính là nguyên nhân gây ra bi kịch cho Kalinka. Tuy nhiên, kết luận này vẫn không đủ sức thuyết phục chính quyền Đức. Phải đến năm 1993, 11 năm sau bi kịch của Kalinka, Andriy mới thành công trong việc đưa vụ án ra tòa án Pháp. Dieter Krumbach bị buộc tội ngộ sát. 2 năm sau, Dieter bị kết án 15 năm tù giam. Chiến thắng này tuy mang ý nghĩa to lớn đối với Andriy, nhưng lại chỉ mang tính biểu tượng. Dieter không tham dự phiên tòa và chính quyền Đức từ chối dẫn độ hắn, đồng nghĩa với việc hắn bị kết án vắng mặt. Tuy nhiên, ngay cả chiến thắng nhỏ nhoi này cũng không kéo dài được lâu. Năm 2001, Tòa án Nhân quyền châu Âu đã bác bỏ phán quyết của Pháp, cho rằng việc xét xử vắng mặt bị cáo là vi phạm quyền tự bào chữa của Dieter. Pháp thậm chí còn phải bồi thường cho Dieter 100.000 franc, khoảng hơn 400 triệu đồng. Trong khi Dieter dường như luôn nắm lợi thế, thì quá khứ tội lỗi của hắn cuối cùng cũng bắt đầu bị phơi bày. Kalinka không phải là nạn nhân duy nhất của vị bác sĩ này. Năm 1997, Dieter thừa nhận đã dùng thuốc mê và lạm dụng một bệnh nhân 16 tuổi tại phòng khám của mình. Cô gái này chỉ là một trong số rất nhiều nạn nhân của Dieter, nhưng là người duy nhất có đủ bằng chứng để đưa vụ án ra tòa. Dieter bị tước giấy phép hành nghề, nhưng chỉ nhận án treo 2 năm, một bản án nhẹ nhàng đến khó tin, phần lớn nhờ vào danh tiếng và uy tín mà hắn đã dày công xây dựng trong cộng đồng. Vận may dường như đã hết đối với Dieter khi hắn ta bị bắt giữ vào năm 2006 vì hành nghề y trái phép.
Trong suốt những năm tháng từ khi cáo buộc sát hại chống lại Dieter bị bác bỏ cho đến khi hắn ta được ra tù vào năm 2008, Henry vẫn kiên trì theo đuổi công lý cho con gái mình. Năm 1999, ông quyết định từ bỏ công việc để toàn tâm toàn ý cho cuộc chiến pháp lý này, bất chấp những lời khuyên can nên dừng lại từ bạn bè và người thân. Henry đã hứa với Kalinka và với chính mình rằng sẽ không bao giờ bỏ cuộc cho đến khi Dieter phải trả giá cho tội ác của mình. Ông thường xuyên đến Đức, trực tiếp đối mặt với Dieter và tuyên bố sẽ không ngừng đeo bám hắn ta. Tuy nhiên, một phần vì sự đeo bám của Henry, một phần vì thân phận tội phạm bị kết án, Dieter liên tục di chuyển khắp nước Đức, khiến việc theo dõi hắn ta trở nên vô cùng khó khăn. Năm 2009, Henry nhận được tin Dieter đang sống tại Stendek, phía tây Lindau, nhưng có tin đồn hắn ta sắp trốn sang Tây Phi. Biết rằng đây có thể là cơ hội cuối cùng, Henry hiểu rằng thời gian không còn nhiều. Năm 2012 sẽ là thời điểm tròn 30 năm kể từ ngày Kalinka qua đời, đồng nghĩa với việc vụ án sẽ hết thời hiệu khởi kiện theo luật pháp của Pháp. Mọi nỗ lực thông qua con đường pháp lý và ngoại giao đều đã thất bại. Henry nhận ra rằng đã đến lúc phải dùng đến biện pháp mạnh. Bằng mọi cách, ông phải đưa Dieter đến Pháp, nơi vẫn còn lệnh bắt giữ hắn ta. Một kế hoạch táo bạo bắt đầu hình thành trong tâm trí Henry. Một kế hoạch sẽ khiến cả thế giới phải chấn động. Vào mùa thu năm 2009, Henry tìm đến Anton Krasnik, một người nhập cư Kosovo sống tại Áo. Anton đồng ý giúp Henry bắt cóc Dieter và đưa hắn đến Pháp với lý do hành động vì mục đích nhân đạo. Vào đêm muộn ngày 17 tháng 10 năm 2009, Dieter Krumbach, khi đó đã 74 tuổi, bị tấn công và khống chế bên ngoài căn nhà của mình tại Đức. Hắn bị trói và khiêng lên một chiếc xe, sau đó bị đưa đến Mulhouse của Pháp. Cùng đêm hôm đó, Henry nhận được cuộc gọi từ những kẻ bắt cóc, yêu cầu ông đến Mulhouse và báo cho cảnh sát địa phương sau khi xác nhận Dieter đã bị bỏ lại gần một đồn cảnh sát. Henry làm theo hướng dẫn, cố gắng che giấu giọng nói của mình khi gọi điện. Tuy nhiên, như đã đề cập trước đó, cảnh sát nhanh chóng tìm ra chân tướng sự việc. Không chỉ lần ra dấu vết cuộc gọi từ điện thoại di động của Henry, mà Anton còn bất cẩn để lại một mảnh giấy có ghi tên, địa chỉ và số điện thoại của mình tại hiện trường vụ bắt cóc. Henry bị bắt giữ, nhưng điều đó không còn quan trọng nữa. Kế hoạch của ông đã thành công. Dieter Krumbach cuối cùng cũng nằm trong tay pháp luật Pháp. Liệu công lý có được thực thi sau hơn 2 thập kỷ chờ đợi? Hành trình tìm kiếm công lý của Henry Bamberski đã đi đến hồi kết hay mới chỉ bắt đầu một chương mới? Tháng 10 năm 2011, sau bao năm chờ đợi, Dieter Krumbach cuối cùng cũng phải đối mặt với công lý. Hắn bị kết án 15 năm tù giam vì tội cố ý gây thương tích dẫn đến vụ việc của Kalinka. Bản án này sau đó đã được giữ nguyên qua nhiều lần kháng cáo vào các năm 2012, 2014 và 2018. Tuy nhiên vào đầu năm 2020, Dieter được trả tự do vì lý do sức khỏe và qua đời chỉ vài tháng sau đó tại một viện dưỡng lão ở Đức. Câu chuyện về Dieter Krumbach không chỉ dừng lại ở vụ án Kalinka. Có bằng chứng cho thấy hắn ta còn gây ra nhiều tội ác kinh hoàng khác. Nhiều người tin rằng Dieter cũng chính là kẻ sát hại người vợ đầu tiên của mình, và có thông tin cho rằng hắn ta đã lạm dụng rất nhiều phụ nữ khác, lợi dụng việc chuốc thuốc mê để thực hiện hành vi xấu tại nhà riêng. Về phần Henry Bamberski, ông không hề chối bỏ vai trò của mình trong vụ bắt cóc Dieter và sẵn sàng chấp nhận mọi hình phạt. Tuy nhiên, sau hơn 30 năm đấu tranh không mệt mỏi, người cha đáng kính này cuối cùng cũng được hưởng một chút bình yên khi chỉ bị kết án 1 năm tù treo. Đáng ngạc nhiên là sau tất cả những gì đã xảy ra, chính quyền Đức vẫn yêu cầu Pháp dẫn độ Henry. Yêu cầu này đương nhiên bị Pháp từ chối, bởi cuộc chiến đòi công lý của Henry Bamberski là minh chứng cho tình yêu thương vô bờ bến của một người cha dành cho con gái của mình. Mặc dù hiện không có thông tin về nơi ở hiện tại của Henry, chúng ta đều hy vọng rằng ở nơi nào đó, ông đã tìm thấy sự bình yên sau những năm tháng dài đằng đẵng đấu tranh cho sự thật. Vụ án Kalinka Bamberski không chỉ là một bi kịch cá nhân, mà còn đặt ra những câu hỏi nhức nhối về hệ thống tư pháp, về sự thật và công lý. Nó cho thấy rõ ràng có những khó khăn và thách thức mà một cá nhân phải đối mặt khi đối đầu với quyền lực và sự thờ ơ của hệ thống. Đồng thời, vụ án cũng là một lời nhắc nhở mạnh mẽ về tầm quan trọng của sự kiên trì, lòng dũng cảm và tình yêu thương trong cuộc chiến chống lại bất công. 3. Gã bác sĩ máu lạnh và thi thể vợ dưới sàn nhà khi con trai trở thành nhân chứng định mệnh. Cháu nghe thấy em gái hét lên, rồi một tiếng động nhẹ. Cháu có thể miêu tả âm thanh đó được không? Nó nhỏ như thế này ạ. Sau đó, cháu sợ quá. Cháu có dậy xem chuyện gì đã xảy ra không?
Dạ, không. Hãy nói cho buổi thẩm đoán lý do tại sao cháu lại không làm vậy. Vì cháu rất sợ bố, lúc nào cũng vậy. Đó là lời khai của một cậu bé 12 tuổi trước tòa, trong vụ án mà bị cáo không ai khác chính là cha ruột của mình. Vào đêm giao thừa năm 1989 tại thành phố Mansfield, Ohio, tiếng hét chói tai từ phòng ngủ của cha mẹ đã đánh thức Collier Landry. Trong nỗi sợ hãi tê liệt, cậu bé không dám nhúc nhích. Điều đáng sợ nhất đó là lần cuối cùng cậu nghe thấy giọng nói của mẹ. Đằng sau vỏ bọc hoàn hảo của một gia đình danh giá, với người cha là bác sĩ nổi tiếng nhất thị trấn, ẩn chứa những bí mật tăm tối mà chỉ có Collier biết được. Liệu một đứa trẻ 12 tuổi có đủ can đảm để vượt qua nỗi sợ hãi, đứng lên chống lại người cha quyền lực của mình, để đòi lại công lý cho người mẹ đã khuất? Vụ án này xảy ra tại Mansfield, một thành phố công nghiệp của Ohio, nổi tiếng với các nhà máy luyện thép và công nghiệp nặng. Tại đây, gia đình nhỏ của Collier gồm bố John, mẹ Noreen và em gái nuôi Elizabeth sống trong một căn nhà sang trọng bậc nhất thị trấn. Noreen được miêu tả như một người phụ nữ thanh lịch và xinh đẹp. Còn John không chỉ là bác sĩ giỏi nhất vùng, mà còn là một nhân vật có tầm ảnh hưởng lớn trong cộng đồng. Thế nhưng đằng sau vẻ ngoài hoàn hảo ấy là một con người hoàn toàn khác. Một người đàn ông nóng nảy, dễ nổi cáu và có những cơn thịnh nộ không thể đoán trước, như chính lời kể của Noreen. Một trong những khoảnh khắc đau thương đã được ghi lại trong đoạn video năm 1990. Ngày đó, khi Collier đang chơi trò chơi điện tử trong phòng khách thì bất ngờ trở thành nạn nhân của cơn giận dữ từ cha mình. Dù còn nhỏ vào thời điểm đó, nhưng khi trưởng thành, Collier đã can đảm chia sẻ về những tổn thương tâm lý mà cha đã gây ra qua những lời lẽ cay nghiệt. Không chỉ vậy, John còn nổi tiếng với thói trăng hoa mà cả thị trấn đều biết. Ông ta tự tin đến mức không ngần ngại giới thiệu người tình mới nhất với chính con trai mình. Chỉ đến khi Collier nhận ra chiếc nhẫn quen thuộc trên tay người phụ nữ kia, cậu bé mới nhận ra mình phải nói sự thật với mẹ. Noreen không thể tiếp tục chịu đựng được nữa. Cô đã nhắm mắt làm ngơ trước những cuộc tình vụng trộm của chồng. Nhưng việc John lôi kéo cả Collier vào những trò dối trá của mình đã khiến cô quyết tâm chấm dứt cuộc hôn nhân này. Khi Noreen đệ đơn ly hôn, John đã cố gắng thuyết phục cô rời khỏi Ohio để bắt đầu lại từ đầu. Tuy nhiên, họ vẫn quyết định ở lại đây trong kỳ nghỉ lễ cuối năm. Mọi chuyện tưởng chừng sẽ êm đẹp cho đến đêm giao thừa định mệnh ấy. Đêm giao thừa, một cuộc tranh cãi dữ dội đã nổ ra giữa John và Noreen Boy. Trong màn đêm tĩnh mịch, tiếng hét thất thanh của Noreen từ phòng ngủ chính đã làm Collier tỉnh giấc. Nỗi sợ hãi bao trùm khiến cậu bé bất động trên giường, chỉ biết nằm im lặng lẽ trong bóng tối, chờ đợi tiếng bước chân của cha rời khỏi phòng. Tâm trí non nớt của Collier hoảng loạn, cố gắng lý giải những gì vừa xảy ra. Mãi cho đến sáng hôm sau, cậu mới đủ can đảm để bước ra khỏi phòng và đối mặt với John. John nói với con trai rằng đã nhìn thấy Noreen rời khỏi nhà và lên xe cùng một người đàn ông lạ mặt. Tuyệt đối tin tưởng rằng mẹ sẽ không bao giờ bỏ rơi mình, Collier vội vàng lấy cuốn sổ điện thoại của mẹ rồi chạy lên lầu trước khi John kịp ngăn cản. Trong lúc liên lạc với bạn bè của mẹ, những ký ức về nỗi sợ hãi và tuyệt vọng của Noreen trong suốt những năm qua ùa về trong tâm trí Collier. Trong những giây phút hoang mang ấy, Collier chợt nhận ra một sự thật đau đớn. Từ giờ, cậu sẽ phải đối mặt một mình với người cha độc đoán của mình. Khi cảnh sát có mặt tại hiện trường, John bình thản khai rằng ông và Noreen chỉ có một cuộc tranh cãi nhỏ. Sau đó cô đã tự ý bỏ đi. Theo lời John kể, sáng ngày 31 tháng 12 năm 1989, trong lúc ông đang ngủ trên ghế sofa ở phòng khách, Noreen đã đánh thức ông dậy và ném thẻ tín dụng vào người ông. John khẳng định đã tận mắt nhìn thấy Noreen lái xe rời khỏi nhà. Trong suốt cuộc điều tra, John tỏ ra bất an và liên tục tra hỏi về người đã báo cảnh sát. Ông ta chỉ thôi dò xét Collier khi biết được người gọi là một trong những người bạn của vợ mình. Vào thời điểm đó, chỉ vài ngày sau khi Noreen được xác định mất tích, không ai nghi ngờ gì về câu chuyện của John. Dù sao thì Collier cũng chỉ là một đứa trẻ, và những lời khai của John nghe có vẻ hợp lý. Ngay cả David Messmore, một thám tử có tiếng trong vùng, cũng bị thuyết phục bởi những tình tiết này. Khi gặp Collier lần đầu, Messmore chứng kiến một cậu bé đau khổ không ngừng khẳng định rằng mẹ sẽ không bao giờ bỏ rơi mình. Tuy nhiên, Christine Boy, mẹ của John, 76 tuổi, đã nhanh chóng bác bỏ những lời của cháu trai mình. Mặc dù có mặt vào đêm Noreen mất tích và nghe thấy những âm thanh bất thường, bà vẫn kiên quyết ủng hộ câu chuyện của con trai.
bà kể với điều tra viên rằng 3 năm trước, cũng vào dịp lễ, Noreen đã từng cãi nhau với John và bỏ đi không một lời từ biệt, nhưng đã quay lại vào ngày hôm sau. Theo lời bà, John đã nhờ bà trông nom Collier và Elizabeth, trong khi ông ta đến Erie, Pennsylvania để chuẩn bị ngôi nhà mới, một phần trong kế hoạch chuyển đi của gia đình. Trong những ngày tiếp theo, không ai thấy dấu hiệu nào của John hay Noreen, cho đến khi một người hàng xóm liên hệ với cảnh sát. Người này khẳng định đã thức dậy rất sớm vào ngày mùng 1 tháng 1, nhưng không hề thấy ai rời khỏi nhà Boy như lời John khai. Thông tin này khiến cảnh sát phải quay trở lại hiện trường, lần này với cả một đội ngũ pháp y được trang bị đầy đủ. Chuyến điều tra thứ hai này bất ngờ mang lại những manh mối quan trọng. Không có bà nội ở bên cạnh, thám tử Messmore cuối cùng cũng đã có cơ hội lắng nghe câu chuyện của Collier một cách trọn vẹn. Một lần nữa, cậu bé mô tả chi tiết những âm thanh trong đêm định mệnh ấy, cũng như những hành động bất thường của cha mình sau đó. Messmore không khỏi kinh ngạc trước trí nhớ phi thường của Collier. Những chi tiết cậu bé kể lại quá rõ ràng và mạch lạc. Khi thấy bà Christine đang tiến về phía họ, có lẽ lại định phủ nhận lời khai của cháu trai, Messmore nhanh chóng đưa danh thiếp cho Collier và dặn cậu liên lạc ngay khi có thể, rồi rời đi cùng bà. Thám tử Messmore kể lại rằng, thông thường khi nói chuyện với trẻ em 10 đến 11 tuổi, các điều tra viên chỉ có thể tin một phần những gì chúng nói. Thế nhưng với Collier, cậu bé quá thuyết phục, đến nỗi ông biết mình cần phải điều tra sâu hơn. Quyết tâm tìm ra sự thật về mẹ mình, Collier tìm cách liên lạc với Messmore bên ngoài ngôi nhà, tránh sự giám sát của cha. Lo sợ John sẽ ra tay sát hại nếu phát hiện ra mình đang âm thầm chống lại ông ta, Collier chọn trường học làm nơi gặp gỡ an toàn để trao đổi thông tin với Messmore. Điều này vô cùng thuận lợi cho vị thám tử, bởi sau chuyến thăm nhà Boy không thu được kết quả, ông đã bị cấm quay trở lại. Hầu hết mọi người đều không tin rằng John có thể làm hại vợ mình. Sở cảnh sát gần như chắc chắn rằng lời khai của John là sự thật. Đối với họ, đây chỉ đơn giản là trường hợp một người phụ nữ bỏ đi sau khi phát hiện chồng ngoại tình, không phải một vụ án mạng, cũng không phải một vụ hành hung. Messmore cảm thấy mình đang bị dồn vào chân tường. Chỉ có ông và một cậu bé 11 tuổi chống lại cả sở cảnh sát, chống lại cả thị trấn. Đúng lúc đội trưởng của Messmore chuẩn bị khép lại vụ án, Collier bất ngờ xuất hiện với một manh mối mới. Cảnh sát vẫn chưa hề hay biết về mối quan hệ giữa John và Sherry. Nhưng Collier, trong lúc cha mình vào trả tiền xăng và để cậu bé một mình trong xe tải, đã lục lọi ngăn đựng đồ và tìm thấy 2 bức ảnh chụp John và Sherry bên trong và bên ngoài căn nhà mới của ông ta ở Erie. Ngay lập tức, Messmore triệu tập lại đội của mình. Họ liên lạc với người môi giới bất động sản phụ trách giao dịch mua bán căn nhà và tất cả các cửa hàng bán dụng cụ kim khí ở Mansfield và Erie để tìm hiểu xem có ai đã mua xẻng trong tháng trước hay không. Họ thậm chí còn gọi điện cho Sherry để hỏi về mối quan hệ của cô ta với John. Những động thái điều tra mạnh mẽ này khiến John bắt đầu cảnh giác. Ông ta nhận ra có ai đó đang âm thầm chống lại mình. Không thể phủ nhận rằng nếu không có nguồn tin từ Collier, cảnh sát đã không thể nắm được những thông tin quan trọng này. Và chính lúc này, John thông báo với Collier rằng họ sẽ đến Florida vào ngày hôm sau. Khi Collier hỏi lý do, John chỉ trả lời một cách lấp lửng. Cùng ngày hôm đó, Collier gọi cho Messmore trong tâm trạng hoảng loạn. Cậu bé nhận ra mình là nhân chứng duy nhất trong một vụ án mạng tiềm tàng và John có thể sẽ làm hại cậu. Sau khi nghe Collier trình bày, Messmore trấn an cậu bé rằng họ sẽ đưa cậu ra khỏi nhà John càng sớm càng tốt và tạm dừng điều tra cho đến khi đảm bảo an toàn cho cậu. Sáng hôm sau, ngày 24 tháng 1 năm 1990, nhân viên dịch vụ bảo vệ trẻ em và cảnh sát ập vào nhà Boy. Họ thông báo cho cậu bé rằng cậu có 20 phút để thu dọn đồ đạc và rời khỏi nhà. Sau khi Collier được đưa đến nơi an toàn, Messmore và sở cảnh sát Mansfield tiếp tục điều tra. Đầu tiên, họ gặp Michelle Bath, người môi giới bất động sản đã bán căn nhà cho John. Cô cho biết người phụ nữ ký hợp đồng mua bán với John không phải là Noreen. Michelle còn tiết lộ rằng John đã gây áp lực để được dọn vào nhà sớm, yêu cầu ngôi nhà phải được dọn sạch sẽ trước ngày 1 tháng 1. Tuy nhiên, chính câu nói cuối cùng của Michelle mới thực sự khiến Messmore và đồng nghiệp bàng hoàng. John đã hỏi cô, nếu tôi phá sàn tầng hầm, tôi sẽ thấy gì? Có gì bên dưới sàn nhà đó? Trước câu hỏi kỳ lạ này, Michelle đã hỏi ngược lại, tại sao ông lại muốn làm vậy? Bên cạnh lời khai của Michelle Bath, danh sách manh mối của cảnh sát còn bao gồm các cửa hàng bán dụng cụ kim khí. Thông thường, trước hoặc sau khi gây án mạng,
hung thủ sẽ mua các dụng cụ để phi tang thi thể. Sau một vài cuộc gọi, Messmore có thêm một manh mối quan trọng. 2 ngày trước khi Noreen mất tích, John đã thuê một máy khoan bê tông tại một cửa hàng địa phương. Thông tin này kết hợp với lời khai của người môi giới bất động sản khiến Messmore phải suy nghĩ nghiêm túc. Mọi chuyện dường như quá khó tin, nhưng ông vẫn quyết định xin lệnh khám xét căn nhà ở Erie. Một nhóm kỹ thuật viên được trang bị xẻng và cuốc chim đã được huy động đến hiện trường. Trong khi các kỹ thuật viên đang kiểm tra sàn nhà và quan sát xung quanh tầng hầm, một người trong số họ phát hiện ra một mảng bê tông mới, trông như vừa được chát vữa. Toàn bộ tầng hầm đã được tu sửa lại khi cảnh sát đến. Sàn nhà được sơn một lớp màu xám mới, trải thảm xanh lá cây trên hầu hết diện tích, và thậm chí còn có kệ mới được lắp đặt ở hai bên tường. Tuy nhiên, Messmore không để những dấu hiệu bề ngoài này đánh lừa. Khi một trong những thành viên trong nhóm báo cáo rằng sàn nhà có vẻ mềm, ông lập tức ra lệnh phá rỡ toàn bộ khu vực đó. Họ bắt đầu đào bới, và chẳng mấy chốc, một mùi hôi thối nồng nặc bốc lên. Đúng như dự đoán, một thi thể đang phân hủy được tìm thấy bên dưới lớp bê tông, không thể nhận dạng do đã bị lấp nhiều tuần. John ngay lập tức bị bắt giữ và đội pháp y được cử đến hiện trường. Họ không tìm thấy bất kỳ bằng chứng nào trong nhà, trong tầng hầm hay thậm chí trong xe của John. Bị mắc kẹt với một thi thể không thể nhận dạng và thiếu bằng chứng vật chất để chứng minh giả thuyết của mình, cảnh sát gặp khó khăn trong việc đưa vụ án ra tòa. Messmore quyết định đến thăm Collier tại trại trẻ mồ côi, nơi cậu bé đang được chăm sóc. Ông dự định đề nghị Collier ra làm chứng chống lại cha mình tại phiên tòa. Lúc này, cả hai bên gia đình đều đã quay lưng lại với cậu bé, cho rằng cậu quá nhỏ để làm chứng và lời khai của cậu không đáng tin. Trong hoàn cảnh hỗn loạn ấy, dường như chỉ có Messmore là người sẵn sàng lắng nghe và thấu hiểu cậu. Collier không kìm được nước mắt, bật khóc trước mặt vị thám tử. Cậu bé nghẹn ngào nói rằng mình chỉ là một đứa trẻ đang sống trong trại trẻ mồ côi, bị cuốn vào vụ án kinh hoàng này. Cậu bé nhớ lại những đêm dài ngồi một mình trong căn phòng tối om, lo lắng về tương lai mờ mịt khi không còn gia đình, khi cả cha lẫn mẹ đều đã mất. Messmore nhìn thẳng vào mắt Collier, nói với cậu bé rằng vẫn còn cách để mọi chuyện được sáng tỏ. Nếu Collier đồng ý ra làm chứng, cậu có thể chứng minh cho mọi người thấy họ đã sai và đòi lại công lý cho mẹ mình. Không chút do dự, Collier đồng ý. Dù đau đớn, Collier vẫn tin rằng làm chứng là điều đúng đắn cần phải làm. 5 tháng sau, ngày 4 tháng 6 năm 1990, phiên tòa xét xử John Boyd chính thức bắt đầu, đánh dấu cuộc đối mặt trực tiếp giữa Collier và cha mình. Phiên tòa xét xử vụ án hình sự chấn động dư luận tại quận Richland thu hút sự chú ý lớn của công chúng. Bị cáo John Boyd, một bác sĩ tại Mansfield, bị cáo buộc sát hại vợ là Noreen và giấu thi thể dưới tầng hầm của căn nhà mới tại Erie, Pennsylvania. Collier Laundrie, con trai 12 tuổi của John, được gọi lên bục làm chứng và giới thiệu về bản thân. Collier bình tĩnh kể lại cho bồi thẩm đoàn nghe về những lần ngoại tình của cha mình, bao gồm cuộc gặp gỡ với Sherry, người phụ nữ đeo chiếc nhẫn của mẹ cậu, những bức ảnh cậu tìm thấy trong xe tải của John và những tiếng động lớn cùng tiếng hét kinh hoàng trong đêm giao thừa định mệnh. Sau đó, Sherry cũng được gọi lên làm chứng. Công tố viên tập trung vào việc phơi bày lối sống trăng hoa và những mối quan hệ bất chính liên tục của bị cáo. Sherry Campbell được hỏi về việc sinh con gần đây và đã xác nhận John Boyd là cha của đứa bé. Theo công tố, động cơ gây án của John là để được chung sống với Sherry, người tình trẻ đang mang thai con của ông ta, trong căn nhà mới. Vụ án gây chấn động dư luận địa phương bởi tính chất nghiêm trọng và thân phận của bị cáo. John Boyd vẫn một mực khẳng định mình vô tội và không sát hại Noreen. Bồi thẩm đoàn được xem đoạn video ghi lại cảnh khai quật thi thể Noreen Boyd dưới tầng hầm. Những hình ảnh rùng rợn như trong phim kinh dị ấy lại chính là hiện thực tàn khốc của vụ án. Sau phiên tòa kéo dài 1 tháng, bồi thẩm đoàn cuối cùng đã đưa ra phán quyết. John Boyd bị kết án tù chung thân với tội danh sát hại cấp độ 1, 18 tháng tù vì tội lạm dụng thi thể. Tuy nhiên, thử thách đối với Collier vẫn chưa kết thúc. Trong nhiều năm sau đó, các thành viên trong gia đình John liên tục tìm cách kháng cáo và yêu cầu xét xử lại. Chú của Collier thậm chí còn tuyên bố đã nói chuyện với Noreen sau vụ án mạng và khẳng định thi thể được tìm thấy thuộc về một người khác. Từ trong tù, John đã xem xét lại báo cáo khám nghiệm tử thi và phát hiện ra nhiều sai sót và mâu thuẫn. Điều này buộc bên công tố phải khai quật thi thể Noreen 4 năm sau đó để thực hiện xét nghiệm ADN,
một kỹ thuật chưa phổ biến vào thời điểm diễn ra phiên tòa. John Boyd cố gắng bám víu vào những điểm yếu trong hồ sơ vụ án của bên công tố, nhưng bằng chứng pháp y cuối cùng đã phản tác dụng, khẳng định chắc chắn nạn nhân chính là Noreen Boyd. Sau phiên tòa, Collier và Elizabeth bị chia cắt. Collier may mắn được một gia đình tốt bụng nhận nuôi, có một tuổi thơ tương đối bình thường. Dù đã tìm thấy hạnh phúc trong cuộc sống mới, Collier vẫn khao khát được giải đáp những thắc mắc day dứt từ người cha đang phải ngồi tù. Cậu thường xuyên viết thư cho John, và trong một lá thư, cậu bé thậm chí còn bày tỏ sự tha thứ. Cha thân yêu, con biết cha sẽ không bao giờ nói cho con biết tại sao cha lại sát hại mẹ. Con biết cha sẽ không bao giờ nói cho con biết tại sao cha lại phản bội mẹ nhiều đến thế. Con không nghĩ bạn bè và gia đình chúng ta sẽ hoàn toàn tha thứ cho cha. Nhưng nếu cha sắp ra đi, con muốn cha biết rằng con tha thứ cho cha. Con vẫn yêu cha, đừng bao giờ quên điều đó. Con thực sự hy vọng cha sẽ đối mặt với những gì mình đã làm và nhận ra rằng đó là sai. Tuy nhiên, bức thư hồi âm của John lại hoàn toàn trái ngược với mong đợi của Collier. Ta không phạm tội ác nào với mẹ của con. Thư từ độc địa của con đúng hơn là sản phẩm của một cái hầm cầu nào đó gần đấy. Con tràn ngập lòng hận thù, đồ danh giả tạo, đồ hèn nhát đáng xấu hổ. Con thực sự độc ác. Vì vậy, chúng ta không còn coi con là một thành viên trong gia đình nữa. Những lá thư đầy thù hận và sự quấy rối từ John Boyd vẫn tiếp tục đeo bám Collier trong suốt nhiều năm sau đó. Hiện tại, Collier là một nhà làm phim và diễn giả thành công tại Los Angeles. Năm 2018, anh đã tham gia sản xuất bộ phim tài liệu A Murder in Mansfield để kể lại hành trình tìm kiếm công lý cho mẹ và quá trình chữa lành vết thương lòng của chính mình. Collier vượt qua nỗi đau, tìm kiếm ý nghĩa cuộc sống và sử dụng trải nghiệm đau thương để giúp đỡ những người khác vượt qua chấn thương tâm lý. Hành trình đầy cảm hứng của Collier Landry là minh chứng rõ ràng cho thấy quá khứ không định nghĩa tương lai và mỗi người đều có quyền và khả năng tự viết nên câu chuyện của đời mình. Câu chuyện của Collier Landry đã chạm đến trái tim bạn như thế nào? 4. Vụ án tình tay ba đồng tính, lời khai của hai chị em song sinh đưa mẹ ruột ra vành móng ngựa. Đây là đoạn phim ngắn được quay tại một buổi lễ tốt nghiệp trung học ở Austin, Texas. Trên màn hình, cặp đôi đang hò reo phấn khởi trên khán đài chính là Celeste và Steven Bird, cha mẹ của hai cô con gái sinh đôi Jennifer và Christina. Nhưng hãy để ý người phụ nữ đơn độc ngồi phía trước họ, Tracy Tarden. Dù bên ngoài cô ta có vẻ đang chung vui, vỗ tay khi hai chị em bước lên nhận bằng tốt nghiệp, nhưng ẩn sau nụ cười ấy là một bí mật đen tối. Chỉ vài tháng trước, Tracy vừa được xuất viện từ một cơ sở điều trị tâm thần và đã bí mật gặp gỡ Celeste, âm mưu một tội ác tàn bạo. Tội ác sẽ khiến hai chị em phải trốn chạy để bảo toàn tính mạng. Để hiểu rõ hơn về bi kịch này, chúng ta cần quay ngược thời gian về năm 1993. Khi đó, cặp song sinh 13 tuổi, Jennifer và Christina, đã phải đối mặt với một thực tế đau đớn. Họ bị chia cắt sau cuộc ly hôn đầy căng thẳng của cha mẹ. Christina ở lại Austin, Texas cùng mẹ Celeste và cha dượng Steven, trong khi Jennifer phải theo cha ruột Greg Bratcher đến tận Washington. Đối với hai chị em từng là bạn thân thiết của nhau, khoảng cách địa lý hàng trăm dặm ấy là một thử thách vô cùng khó khăn. Mùa hè năm 1996, sau 3 năm xa cách, Jennifer và Christina háo hức lên kế hoạch đoàn tụ tại ngôi nhà ông bà tại California. Niềm vui đoàn tụ ngắn ngủi nhanh chóng bị thay thế bởi nỗi lo lắng tột độ. Khi đến nơi, Jennifer liên tục gọi điện cho cha mình nhưng không ai bắt máy. Sau 2 ngày mòn mỏi chờ đợi, họ nhận được hung tin. Greg đã qua đời tại nhà riêng, để lại một bức thư tuyệt mệnh. Chuyến du lịch hè bỗng chốc trở thành một bước ngoặt lớn trong cuộc đời Jennifer. Cô chuyển đến sống cùng Christina, Celeste và cha dượng Steven tại Austin, Texas. Mặc dù ban đầu khó thích nghi với môi trường mới, Jennifer dần cảm thấy ấm áp trước sự quan tâm và yêu thương chân thành của Steven. Ông đối xử với cô như con ruột của mình. Những năm tháng sau đó, gia đình dường như đang tận hưởng một cuộc sống hạnh phúc trọn vẹn. Jennifer và Christina bước vào năm cuối trung học, lần đầu tiên có được một người cha vững chãi bên cạnh. Tình cảm gia đình càng thêm gắn kết khi Steven chính thức nhận nuôi hai chị em và tặng mỗi người một chiếc nhẫn đặc biệt, biểu tượng của tình yêu thương và sự gắn bó. Bản thân Steven cũng luôn đeo một chiếc nhẫn tương tự. Món quà ý nghĩa này khiến Jennifer và Christina vô cùng xúc động.
Nhưng mọi thứ bỗng chốc thay đổi vào rạng sáng ngày 2 tháng 10 năm 1999. Lúc 2 giờ 30 phút, trong khi Jennifer đang ở cùng bạn trai, còn Christina đang say giấc nồng, thì bất ngờ cửa phòng ngủ của Christina bật tung. Hoảng loạn tột độ, không biết ai đang ở bên ngoài và ý đồ của họ là gì. Christina vội vàng gọi 911. Cô hoảng hốt báo cho tổng đài rằng có người đang đập phá cửa trước và còi báo động đang hú inh ỏi. Ánh đèn xe cảnh sát nhấp nháy bao quanh ngôi nhà. Tổng đài 911 trấn an Christina rằng những người bên ngoài là cảnh sát và họ đã nhận được một cuộc gọi khẩn cấp khác từ chính bên trong ngôi nhà vài phút trước đó. Cuộc gọi với giọng nói đầy lo lắng thông báo về một trường hợp nguy cấp cần được cấp cứu. Nghe vậy, Christina vội vàng chạy ra mở cửa. Một viên cảnh sát hỏi xem cha dượng cô có nhà không và Christina nhanh chóng dẫn họ lên lầu. Mẹ cô, Celeste, cũng hốt hoảng chạy theo sau. Khi Christina và cảnh sát vào phòng ngủ, các nhân viên y tế đã có mặt và đang cố gắng cấp cứu cho Steven trong tình trạng nguy kịch. Trong lúc hỗn loạn, một viên cảnh sát phát hiện một vỏ đạn súng săn nằm dưới gầm giường Steven. Christina bàng hoàng khi biết cha dượng mình bị bắn. Trong khi Steven được đưa đi cấp cứu bằng trực thăng, Christina vội vàng gọi điện báo tin cho Jennifer. Cả hai đều không giấu nổi sự kinh hoàng và lo lắng. Ngôi nhà của gia đình Burt nhanh chóng bị phong tỏa để phục vụ công tác điều tra. Qua khám nghiệm ban đầu, cảnh sát nhận định hung thủ có thể đã đột nhập vào nhà qua cửa phụ không khóa, sau đó lẻn lên phòng ngủ của Steven và ra tay. Để thu thập chứng cứ, cảnh sát tiến hành lấy mẫu DNA của tất cả mọi người hiện diện tại hiện trường, bao gồm Christina, Jennifer và Celeste. Vụ tấn công bất ngờ khiến Christina hoàn toàn suy sụp. Cô không thể hình dung nổi ai lại muốn hãm hại cha dượng của mình. Liệu đây là một vụ trộm cướp hay một vụ tấn công ngẫu nhiên? Giữa lúc hoang mang tột độ, Christina nghe thấy Celeste thì thầm, nếu cảnh sát hỏi con nghĩ ai đã làm chuyện này, đừng nhắc đến tên Tracy. Lời nói đầy ẩn ý của Celeste khiến Christina vô cùng bối rối. Tracy Tarden, 45 tuổi, quản lý một hiệu sách địa phương ở Austin, là người bạn thân của Celeste trong khoảng 6 tháng gần đây. Tracy thường xuyên được mời đến nhà ăn cơm tối, tham dự các bữa tiệc gia đình, thậm chí còn có mặt trong lễ tốt nghiệp trung học của hai chị em. Tuy nhiên, Jennifer luôn cảm thấy mối quan hệ giữa mẹ và Tracy có điều gì đó bất thường. Cô từng nghĩ rằng Tracy dường như muốn tiến xa hơn mức tình bạn thông thường với mẹ mình. Trên đường đến bệnh viện, Jennifer và Christina chìm trong hoang mang và lo lắng. Lời dặn dò lạ kỳ của Celeste về việc không nhắc đến Tracy càng khiến họ thêm nghi ngờ. Jennifer bắt đầu nghĩ rằng phải chăng mẹ cô đang cố gắng che giấu điều gì đó và Tracy chính là thủ phạm. Khi đến bệnh viện và được cảnh sát hỏi về những nghi ngờ của mình, Jennifer đã tiết lộ cái tên Tracy Tarden bất chấp lời cảnh báo của mẹ. Tracy Tarden ngay lập tức trở thành nghi phạm chính trong mối quan hệ thân thiết với gia đình Burt. Tuy nhiên, cảnh sát vẫn cảm thấy có điều gì đó khuất tất. Họ không tìm thấy động cơ rõ ràng nào để Tracy ra tay một mình. Nghi ngờ có đồng phạm, cảnh sát nhanh chóng xin lệnh khám xét nhà Tracy Tarden sau khi tìm thấy bằng chứng quan trọng. Một vỏ đạn súng săn loại 20 gauge cùng loại với viên đạn đã sát hại Steven. Khi cảnh sát đến và hỏi về việc sở hữu súng săn, Tracy thừa nhận và sau một thoáng do dự, bà ta đã giao nộp một khẩu súng săn loại 20 gauge cho họ. Khẩu súng săn được tịch thu để phân tích. Cuối cùng, vào ngày 8 tháng 10 năm 1999, 5 ngày sau vụ nổ súng, Tracy Tarden bị bắt và bị buộc tội âm mưu sát hại. Tuy nhiên, vụ án vẫn chưa khép lại. Tracy nhất mực im lặng về động cơ gây án, khiến các thám tử tin rằng còn có kẻ chủ mưu khác đang nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật. Trong khi đó, sau nhiều tháng vật lộn với vết thương, Steven trút hơi thở cuối cùng tại bệnh viện, bên cạnh hai cô con gái yêu quý. Cả Jennifer và Christina đều vô cùng thương tiếc cho người cha dượng, luôn yêu thương và che chở cho họ. Đối với Jennifer, Steven đã lấp đầy khoảng trống lớn lao mà người cha ruột để lại. Ông luôn mong muốn các con được sống trong tình yêu thương và hạnh phúc mà không phải lo lắng bất cứ điều gì. Tang lễ của Steven được tổ chức trong không khí u buồn và nặng trĩu. Celeste, mẹ của họ, luôn ở bên cạnh, cùng các con chuẩn bị tang lễ và lo liệu hậu sự cho Steven. Nhưng không ai trong số họ có thể ngờ được những biến cố kinh hoàng sắp xảy ra tiếp theo. Không khí tang lễ nặng trĩu nỗi đau buồn. Giữa những giọt nước mắt tiếc thương, Christina bàng hoàng kể lại việc Celeste đã mua 2 chiếc quan tài màu hồng tại nhà tang lễ, một cho cô và một cho Jennifer.
Celeste nói rằng bà muốn chuẩn bị sẵn cho các con. Hành động kỳ quặc này khiến Christina vô cùng hoang mang và lo sợ. Ý nghĩ phải nằm trong chiếc quan tài ấy ám ảnh cô. Liệu có chuyện gì sắp xảy ra với mình? Vụ án mạng gây chấn động dư luận. Báo chí và truyền hình địa phương liên tục đưa tin, khiến người dân lo lắng về việc hung thủ vẫn còn nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật. Trong khi cảnh sát đang bế tắc vì thiếu bằng chứng, Jennifer và Christina nhận thấy những biểu hiện bất thường và đáng lo ngại ở Celeste. Bà cười một cách vô hồn giữa đám tang, ánh mắt dại đi và hành động ngày càng kích động, cuồng loạn. Mọi cảm xúc của Celeste đều toát lên vẻ giả tạo. Cao trào của sự việc diễn ra vào ngày 16 tháng 2 năm 2000. Jennifer và Christina hoảng loạn gọi 911, cầu cứu sự trợ giúp y tế khẩn cấp cho mẹ mình. Khi xe cấp cứu đến nơi, các nhân viên y tế phát hiện Celeste bị thương nặng ở chân và đang mất rất nhiều máu. Hai chị em bàng hoàng chứng kiến cảnh mẹ được đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch. Trong những tuần Celeste nằm viện, bà liên tục gọi điện cho hai con gái với thái độ ngày càng kích động và bất thường. Những cuộc gọi thường bắt đầu bằng giọng điệu bình thường rồi đột ngột chuyển sang la hét, chửi rủa trước khi trở lại bình thường một cách khó hiểu. Nhận thấy sự bất ổn trong tâm lý của mẹ, Christina quyết định ghi âm lại các cuộc trò chuyện. Cô hy vọng khi nghe lại những lời nói của mình, Celeste sẽ nhận ra hành vi quá khích và cảm thấy hối hận. Tuy nhiên, trong một lần ghi âm, Christina đã vô tình có được lời thú tội chấn động của Celeste. Tôi đã thuê người sát hại Tracy. Lời thú tội động trời ấy khiến mọi mảnh ghép bỗng khớp vào nhau một cách đáng sợ. Những chiếc quan tài màu hồng kỳ dị tại đám tang Steven, những cơn thịnh nộ bộc phát không kiểm soát, sự ra đi bí ẩn của người cha dượng tận tụy, và giờ đây là âm mưu sát hại Tracy. Tất cả đều chỉ về một sự thật kinh hoàng. Jennifer và Christina sẽ là nạn nhân tiếp theo trong danh sách của Celeste. Nỗi sợ hãi bao trùm lên hai chị em khi Celeste được xuất viện. Giờ đây họ đang phải đối mặt với mối nguy hiểm cận kề từ chính người mẹ ruột của mình. Để bảo toàn tính mạng, Jennifer và Christina buộc phải lẩn trốn, cắt đứt mọi liên lạc với Celeste. Jennifer rút hết tiền tiết kiệm của cả hai và họ bắt đầu cuộc sống trốn chạy, di chuyển liên tục giữa các nhà nghỉ, chỉ sử dụng tiền mặt để tránh bị theo dõi. Nỗi sợ hãi luôn thường trực trong tâm trí Jennifer. Cô biết Celeste đang ráo riết truy tìm họ và cảm giác nguy hiểm luôn rình rập khiến cô tuyệt vọng. Đây là cuộc chạy trốn không hồi kết, họ không thể trở về nhà nữa. Trong lúc lẩn trốn, Jennifer và Christina đã đến gặp cảnh sát, trình bày những đoạn ghi âm lời đe dọa của mẹ và được cấp lệnh bảo vệ bạo lực gia đình. Tuy nhiên, để chứng minh sự liên quan của Celeste đến vụ việc của Steven, họ cần lời khai của một nhân chứng quan trọng, Tracy Tarden. Tracy đang bị giam giữ chờ xét xử về tội âm mưu sát hại, đã giữ im lặng suốt thời gian qua. Mãi đến tháng 3 năm 2002, khi đọc được tin Celeste tái hôn chỉ sau 6 tháng kể từ khi Steven qua đời, Tracy mới nhận ra bộ mặt thật của người đàn bà này và quyết định hợp tác với cảnh sát. Bà ta tiết lộ toàn bộ sự thật về âm mưu sát hại Steven, một kế hoạch được Celeste vạch ra ngay từ đầu. Lời khai của Tracy cùng với những đoạn ghi âm của Jennifer và Christina đã cung cấp bằng chứng quyết định để cảnh sát bắt giữ Celeste về tội sát nhân vào ngày 28 tháng 3 năm 2002. Việc bắt giữ Celeste chỉ là bước khởi đầu. Để đảm bảo bà ta phải chịu trách nhiệm trước pháp luật và không bao giờ được tự do, Jennifer và Christina đã tích cực hợp tác với các công tố viên, luật sư và Tracy Tarden, người trực tiếp thực hiện vụ nổ súng. Phiên tòa xét xử Celeste Bird diễn ra trong không khí căng thẳng. Jennifer và Christina buộc phải đối mặt với người mẹ ruột của mình trên bục chứng kiến. Jennifer chia sẻ về nỗi sợ hãi tột độ khi phải ở cùng phòng với Celeste và áp lực phải giữ vững tinh thần trước những lời lẽ của bà ta. Cô thừa nhận rằng việc nhìn thẳng vào mắt Celeste là điều khó khăn nhất mà cô từng phải làm trong đời. Trước tòa, hai chị em đã tiết lộ về tuổi thơ bất hạnh của mình dưới sự bạo hành về thể chất và tinh thần của Celeste, người mẹ mắc chứng rối loạn tâm thần nghiêm trọng. Jennifer khẳng định rằng cuộc hôn nhân của Celeste với Steven Bird, một cựu giám đốc truyền hình giàu có, hoàn toàn không xuất phát từ tình yêu mà chỉ vì ham muốn chiếm đoạt khối tài sản khổng lồ của ông. Chỉ trong vòng 6 tháng sau khi kết hôn, Celeste đã phung phí hơn 500.000 đô la Mỹ. Tháng 2 năm 1999, 8 tháng trước khi Steven bị sát hại, Celeste đã trải qua một cơn khủng hoảng tâm lý nghiêm trọng, thể hiện qua hành vi tự hủy hoại bản thân bằng súng
và đe dọa tính mạng của Christina. Sự việc này khiến Celeste bị đưa vào điều trị tại Bệnh viện Tâm thần St. David ở Austin, Texas. Hành vi bất thường của Celeste có thể được lý giải phần nào qua quá khứ đầy biến động của bà. Celeste Bird Johnson bị bỏ rơi khi còn sơ sinh và được ông bà Edwin và Nancy Johnson, hai người lao động nghèo, nhặt nuôi. Tuổi thơ của Celeste tràn ngập khó khăn, thiếu thốn tình thương và thường xuyên bị đối xử tàn tệ. Khi lớn lên, Celeste nhận ra xu hướng đồng tính của mình. Trong bối cảnh nghèo khó và thiếu sự quan tâm, Celeste bỏ nhà ra đi, sống lang thang cùng một nhóm trẻ hư hỏng và có đời sống tình cảm phức tạp. Năm 17 tuổi, Celeste mang thai và kết hôn với một người đàn ông gặp gỡ trong thời gian lang bạt. Họ có với nhau một cặp song sinh, nhưng cuộc hôn nhân nhanh chóng tan vỡ. Sau khi ly hôn, Celeste làm phục vụ tại câu lạc bộ đêm Austin Country. Tại đây cô gặp gỡ và quyến rũ Stephen Bird, một giám đốc truyền hình giàu có đã nghỉ hưu và là một triệu phú góa vợ. Celeste tạo dựng hình ảnh một người phụ nữ tốt bụng, bất hạnh, bị chồng cũ lừa gạt, khéo léo lấy được lòng tin và sự đồng cảm của Stephen. Bất chấp sự phản đối, họ kết hôn vào tháng 2 năm 1995 khi Stephen 70 tuổi và Celeste 32 tuổi. Celeste bỗng chốc trở thành quý bà, sống trong nhung lụa và giàu sang, điều mà bà ta hằng mong muốn. Trong suốt những năm chung sống, Celeste luôn diễn vai trò người vợ hiền thục, che giấu lối sống thác loạn của mình. Stephen Bird đắm chìm trong hạnh phúc giả tạo, hoàn toàn không hay biết về bộ mặt thật của người vợ trẻ. Ông cũng không ngờ rằng chính lòng tốt và sự hào phóng của mình đã gieo mầm cho bi kịch sau này. Sau thời gian điều trị tại Bệnh viện Tâm thần St. David, một bước ngoặt quan trọng đã xảy ra trong cuộc đời Celeste. Chính tại đây, Celeste gặp gỡ và nhanh chóng bị Tracy Tarrant thu hút. Bà ta bắt đầu dành nhiều thời gian cho Tracy và dần phát triển mối tình đồng giới với cô. Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho âm mưu của mình, sau khi chiếm được lòng tin của Tracy, Celeste bắt đầu thực hiện kế hoạch thâm độc của mình, thao túng Tracy để loại bỏ Stephen. Về phía Tracy, cô khai nhận rằng Celeste đã bày tỏ tình cảm và muốn tiến tới một mối quan hệ nghiêm túc. Ban đầu, Tracy cũng đáp lại tình cảm đó. Tuy nhiên, theo thời gian, cô dần nhận ra mình chỉ là con cờ trong tay Celeste. Để đạt được mục đích, Celeste thường xuyên than vãn về việc bị Stephen bạo hành và đối xử tệ bạc. Tin tưởng vào những lời lẽ đó, Tracy đã đồng cảm và muốn giúp đỡ Celeste. Tracy thuật lại lời nói lạnh lùng của Celeste. Ông ta sẽ ra đi, nhưng chưa đủ nhanh. Sau đó bà ta vạch ra một kế hoạch tỉ mỉ từng bước một. Theo lời khai của Tracy, bà ta đã đột nhập vào nhà và đi thẳng lên phòng ngủ của Stephen. Tại đó, Tracy đã giơ súng lên và nhắm thẳng vào Stephen. Lời khai của Tracy khiến cả phòng xử án chìm trong im lặng. Celeste chỉ biết lắc đầu và cười nhạt, nhưng nụ cười đó nhanh chóng tắt ngấm khi hai con gái của bà bước lên bục chứng kiến. Họ trình bày những đoạn ghi âm ghi lại kế hoạch đoạt mạng của Celeste cùng những lời đe dọa nhắm vào chính họ. Sau 3 tuần xét xử căng thẳng, ngày 19 tháng 3 năm 2003, Bồi thẩm đoàn đã đưa ra phán quyết cuối cùng. Thẩm phán yêu cầu những ai không thể kiểm soát cảm xúc của mình hãy rời khỏi phòng xử án. Không khí trở nên đặc quánh khi Celeste đứng lên nghe tuyên án. Chúng tôi, bồi thẩm đoàn, tuyên bố bị cáo Celeste Bird phạm tội sát hại cấp độ 1. Jennifer chia sẻ rằng cô có cảm xúc lẫn lộn khi nghe phán quyết. Dù sao thì Celeste cũng là mẹ của cô. Jennifer và Christina cuối cùng cũng hiểu rằng Celeste không đơn giản là một người mẹ tàn nhẫn. Bà là sản phẩm của một quá khứ tổn thương chưa bao giờ được chữa lành. Một người phụ nữ chìm trong những bất an và hoang tưởng do chính mình tạo ra. Nhưng thay vì vượt qua nỗi đau, Celeste đã để nó dẫn dắt bà vào con đường tội ác, hủy hoại cả những người thân yêu nhất của mình. Nhưng cuối cùng, công lý đã được thực thi. Tracy bị kết án 10 năm tù giam và 12 năm quản chế. Bà ta được trả tự do vào năm 2011 và hiện đang sống tại San Antonio, mang theo gánh nặng tội lỗi của quá khứ. Celeste, kẻ chủ mưu, bị kết án tù chung thân và sẽ đủ điều kiện được xem xét ân xá vào năm 2042. Sau phiên tòa, Tracy đã gặp riêng Jennifer và Christina để xin lỗi về những tổn thương mà bà ta đã gây ra. Hai chị em đã quyết định tha thứ cho Tracy, coi đó là bước đầu tiên để hàn gắn vết thương lòng. 20 năm sau biến cố kinh hoàng, tình chị em của Jennifer và Christina ngày càng khăng khít. Jennifer có một công việc ổn định và đang tập trung chăm sóc sức khỏe tinh thần. Christina đã kết hôn, trở thành một người mẹ tận tụy, dành cho con cái một tuổi thơ tràn ngập yêu thương
mà cô hằng mong ước. Christina chia sẻ rằng cô đang nỗ lực để trở thành người mẹ mà mình chưa từng có. Câu chuyện của Jennifer và Christina là minh chứng cho sức mạnh của tình yêu thương có thể vượt qua mọi tổn thương và hận thù. Họ đã chọn cách sống hạnh phúc và trọn vẹn. Đó chính là sự trả thù ngọt ngào nhất dành cho quá khứ đau buồn. Bạn nghĩ sao về vụ án này? Liệu Celeste có phải là nạn nhân của hoàn cảnh hay là một kẻ máu lạnh? 5. Vụ án gia đình Osley. Cảnh sát nghĩ rằng mẹ kế đã sát hại cha cho đến khi bé gái 6 tuổi mở lời. Từ hạnh phúc viên mãn đến nghi phạm sát hại chồng, cuộc đời Melissa Osley đã thay đổi hoàn toàn vào rạng sáng ngày 21 tháng 2 năm 2008. Chồng cô, Ben Osley, được phát hiện tử vong trên giường với một vết thương do súng bắn, ngay bên cạnh Melissa đang say giấc. Mặc dù không có bất kỳ vết thương nào, nhưng cơ thể đẫm máu của Melissa đã khiến cảnh sát nhanh chóng cho rằng cô là thủ phạm. Tuy nhiên, ẩn sâu trong bi kịch đó là một nhân chứng quan trọng, Alyssa, cô con gái riêng 6 tuổi của Ben. Cô bé đã chứng kiến một sự việc trong đêm kinh hoàng ấy, một bí mật có thể minh oan cho mẹ kế. Liệu lời khai của một đứa trẻ có đủ sức thuyết phục để phản bác những bằng chứng chống lại Melissa? Ai thực sự là kẻ đã sát hại Ben Osley? Và liệu sự thật có được làm sáng tỏ? Năm 2024, tại thị trấn Minden, Yên Bình thuộc tiểu bang Nevada, Ben Osley, 32 tuổi, một người cha đơn thân đang nỗ lực xây dựng lại cuộc sống sau cuộc hôn nhân đổ vỡ. Tâm điểm cuộc đời anh là Alyssa, cô con gái bé bỏng 3 tuổi mà anh hết mực yêu thương. Tình cha con thắm thiết của họ thể hiện qua những khoảnh khắc giản dị nhưng đầy ắp yêu thương, như là cùng nhau nhảy múa trong sự kiện ngày lễ tình nhân theo điệu nhạc Butterfly Kisses. Ben chính là cả thế giới đối với Alyssa. Một năm sau, Ben mở lòng đón nhận tình yêu mới với Melissa. Với sự nghiêm túc trong mối quan hệ này, Ben đã mời Alyssa tham gia buổi hẹn hò đầu tiên bởi sự ủng hộ của con gái là vô cùng quan trọng với anh. Dù ban đầu Alyssa tỏ ra không mấy hào hứng, Melissa vẫn kiên nhẫn, yêu thương cô bé và nhìn thấy sự đáng yêu trong những biểu hiện ghen tị của một đứa trẻ. Tình cảm giữa Ben và Melissa dần sâu sắc hơn và cả ba người họ bắt đầu xây dựng một mái ấm gia đình mới. Ngày 17 tháng 9 năm 2006, sau một năm tìm hiểu, Ben và Melissa chính thức nên duyên vợ chồng. Đặc biệt trong lễ cưới, cô dâu Melissa đã dành tặng Alyssa, cô bé phù dâu 4 tuổi, một chiếc vòng tay khắc ghi lời hứa về tình yêu thương và sự gắn kết bền chặt của gia đình. Hành động nhỏ này càng khẳng định thêm quyết tâm xây dựng một mái ấm hạnh phúc của cả ba. Không lâu sau đó, Ben và Melissa được trao quyền nuôi con hoàn toàn, chấm dứt chia sẻ quyền nuôi con với Dawn Osley, vợ cũ của Ben. Giờ đây, dưới một mái nhà, gia đình họ đã thực sự trọn vẹn với Alyssa, Ben, Melissa và Greg, em trai tuổi teen của Melissa. Alyssa chính thức có một người mẹ kế. Tưởng chừng hạnh phúc sẽ viên mãn và tương lai tươi sáng đang chờ đón, nhưng gia đình nhỏ bé này không hề hay biết rằng một bi kịch kinh hoàng sắp ập đến, đảo lộn hoàn toàn cuộc sống của họ. 2 năm sau ngày cưới hạnh phúc, rạng sáng ngày 21 tháng 2 năm 2008, vào khoảng 3 giờ 30 phút, một cuộc gọi 911 khẩn cấp đã phá vỡ sự yên tĩnh của đêm tại Nevada. 911, xin cho biết địa chỉ của bạn. Giọng nhân viên điều hành vang lên. Tôi đang ngủ, tôi bật đèn để đánh thức chồng dậy, và thật kinh khủng. Đầu dây bên kia, Melissa Osley, mẹ kế của Alyssa, hốt hoảng kể lại trong tiếng nấc nghẹn. Cô vừa tỉnh giấc và phát hiện chồng mình nằm bên cạnh, người đầy máu. Trong khi nhân viên điều hành khẩn trương điều động cảnh sát đến hiện trường và tiếp tục hỏi thêm thông tin, Melissa cố gắng trấn an Alyssa, cô con gái 6 tuổi đang hoảng loạn và nài nỉ được gặp bố. Giữa lúc hốt loạn, Melissa nghe thấy tiếng động lạ bên ngoài phòng ngủ. Lo sợ kẻ tấn công vẫn còn lẩn khuất trong nhà, cô vội vàng báo cho tổng đài. Ngay lập tức, còi báo động inh ỏi vang lên, xe cảnh sát hú còi ưu tiên lao vun vút đến hiện trường. Cánh cửa chính mở toang, hé lộ một không gian tiền sảnh trống rỗng và chìm trong bóng tối tĩnh mịch. Tất cả đèn đều đã tắt, một sự im lặng đến đáng sợ bao trùm lên tất cả. Trong đầu mỗi viên cảnh sát đều hiện lên câu hỏi, liệu họ sẽ đối mặt với một nạn nhân xấu số hay một kẻ thủ ác nguy hiểm đang lẩn trốn. Thận trọng tiến vào bên trong, các nhân viên cảnh sát lặng lẽ di chuyển qua từng căn phòng. Tại phòng ngủ đầu tiên, họ phát hiện một bóng người nằm bất động trên giường, được phủ kín bởi lớp chăn dày. Cảnh sát đây, giơ tay lên. Tiếng quát vang lên nhiều lần nhưng không có bất kỳ phản hồi nào. Bất ngờ, một chàng trai trẻ bật dậy khỏi giường, hai tay giơ cao quá đầu trong vẻ mặt hoảng hốt. Đối diện với họng súng đang chĩa về phía mình, cậu vội vàng giới thiệu mình là Greg, 17 tuổi, em trai của Melissa
và đang sống cùng chị gái. Tại hành lang, Melissa đứng đó, một tay ôm chặt con gái riêng vào lòng, tay kia vẫn giữ chặt chiếc điện thoại. Quần áo dính máu, gương mặt thất thần. Cô như lặng đi trước sự việc kinh hoàng vừa xảy ra. Sau khi kiểm tra toàn bộ ngôi nhà và xác nhận không còn ai khác ngoài thi thể của Ben Osley trong phòng ngủ chính, cảnh sát bắt đầu khám nghiệm hiện trường. Kết quả ban đầu cho thấy nạn nhân tử vong do một vết thương do bắn vào gáy, nhiều khả năng bị sát hại trong lúc đang ngủ. Không có dấu hiệu đột nhập, cửa sổ và cửa ra vào đều nguyên vẹn, khiến các nhà điều tra nghi ngờ hung thủ chính là người quen biết, có thể là Melissa hoặc Greg, em trai cô. Cả hai ngay lập tức được đưa về đồn cảnh sát để thẩm vấn. Alyssa, 6 tuổi, bị tách khỏi mẹ kế và được đưa đến nơi an toàn. Tuy nhiên, cô bé còn quá nhỏ để hiểu chuyện gì đang xảy ra và chưa thể nhận thức được mình đã mãi mãi mất đi người cha, người bạn thân thiết nhất của đời mình. Nghi vấn nhanh chóng đổ dồn về phía Greg khi cảnh sát tìm thấy 2 vỏ đạn súng săn trên tủ đầu giường của cậu. Việc Greg sở hữu đạn dược và là người duy nhất trong gia đình có sở thích với súng, trong khi Ben Osley bị sát hại bởi chính loại vũ khí này, khiến cậu trở thành nghi phạm hàng đầu. Tuy nhiên, Greg một mực khẳng định mình đã ngủ say suốt đêm và không hề hay biết bất kỳ điều gì. Mặc dù ban đầu nghi ngờ lời khai của Greg, nhưng khi kết quả xét nghiệm cho thấy không có dấu vết thuốc súng trên tay cậu và không có bằng chứng nào chứng minh cậu đã sử dụng vũ khí, các nhà điều tra buộc phải xem xét lại. Lời khai của Greg về việc đang ngủ say trong phòng vào thời điểm xảy ra vụ án mạng dường như trùng khớp với bằng chứng khoa học. Sự chú ý của cảnh sát nhanh chóng chuyển hướng sang Melissa. Mặc dù cô khẳng định mình vô tội và không hề hay biết gì về thảm kịch của chồng, nhưng các thám tử vẫn tỏ ra hoài nghi. Làm sao một người vợ có thể ngủ say đến mức không biết chuyện gì xảy ra ngay bên cạnh mình? Melissa trở thành nghi phạm số 1, nhưng cảnh sát vẫn chưa tìm ra bằng chứng cụ thể nào để có thể bắt giữ cô hay bất kỳ ai khác. Họ không hề biết rằng câu trả lời cho bí ẩn này đang nằm trong tay một nhân chứng nhỏ tuổi. Trong căn phòng bên cạnh hiện trường vụ án, Alyssa, cô bé 6 tuổi, đã không hề chìm vào giấc ngủ như mọi người vẫn nghĩ. Trên thực tế, Alyssa là người duy nhất trong nhà chứng kiến một tình tiết quan trọng của đêm định mệnh đó, một tình tiết có thể thay đổi hoàn toàn cục diện vụ án. Vụ án rơi vào bế tắc khi cảnh sát không tìm thấy bất kỳ bằng chứng nào chứng minh sự liên quan của Greg tại hiện trường, cũng như không đủ cơ sở để buộc tội Melissa. Cả hai nghi phạm đều được thả tự do. Tuy nhiên, việc phát hiện ra Ben sở hữu một hợp đồng bảo hiểm nhân thọ trị giá $400.000, khoảng 9,6 tỷ đồng, với Melissa là người thụ hưởng duy nhất, đã thổi bùng lên ngọn lửa nghi ngờ. Mặc dù Melissa khẳng định mình hoàn toàn không biết về sự tồn tại của hợp đồng bảo hiểm này, nhưng chi tiết này lại trở thành một vết máu khó chối cãi trong mắt gia đình Ben. Họ tin rằng Melissa chính là hung thủ, bị thúc đẩy bởi lòng tham và số tiền khổng lồ kia. Tin đồn lan truyền chóng mặt biến Melissa thành tâm điểm bàn tán của cả thị trấn. Mọi người đều đặt ra câu hỏi, làm thế nào mà cô ta có thể thoát khỏi vòng lao lý? Những lời đồn đại ngày càng ác ý hơn. Cô ta đang ngủ ư? Vô lý. Cô ta là nghi phạm chính, là vợ, nằm ngay bên cạnh nạn nhân. Sao cô ta lại không bị bắn? Trong khi cuộc điều tra tiếp tục bế tắc, thẩm phán quyết định gửi Alyssa về sống với Dawn, mẹ ruột và vợ cũ của Ben, để đảm bảo an toàn cho cô bé. Tuy nhiên, đối với Alyssa, đây lại là một môi trường xa lạ với những gương mặt xa lạ. Mẹ ruột Dawn, bạn trai mới của bà là James Madeline và các con riêng của họ. Dù được sống cùng mẹ đẻ, Alyssa vẫn luôn nhớ nhung Melissa. Cô bé 6 tuổi đang phải gồng mình chống chọi với nỗi đau mất cha, người đàn ông đã dành trọn tình yêu thương, sự chăm sóc và cả cuộc đời mình cho cô. Giờ đây, xa Melissa, Alyssa lại càng phải đối mặt với những lời đồn đại và cáo buộc nhắm vào mẹ kế. Giữa vòng xoáy nghi ngờ và định kiến, Alyssa vẫn giữ vững niềm tin vào sự trong sạch của Melissa. Tình yêu thương và những kỷ niệm đẹp về cha và mẹ kế đã giúp cô bé vượt qua những lời đồn đại ác ý. Và rồi trong một buổi trò chuyện với các thám tử, Alyssa bất ngờ tiết lộ một chi tiết quan trọng mà trước đó chưa từng được nhắc đến. Cô bé cho biết mình đã nhìn thấy ai đó bước vào nhà trong đêm xảy ra vụ án. Lời khai của Alyssa, dù chỉ là một đứa trẻ 6 tuổi, đã mở ra một hướng điều tra mới cho vụ án. Các thám tử bắt đầu xem xét lại giả thuyết về Melissa và tập trung điều tra những người có mâu thuẫn với Ben, đặc biệt là Dawn, người vợ cũ. Nhưng họ không ngờ rằng hung thủ thực sự lại đang ẩn náu ngay trước mắt họ. Sau vụ án mạng của Ben, Dawn đã đạt được điều mình hằng mong ước bấy lâu, giành lại quyền nuôi con gái Alyssa. Tưởng chừng như một cuộc sống mới tươi đẹp đang chờ đón, Dawn không hề hay biết rằng mình đã nằm trong tầm ngắm của các nhà điều tra.
những bí mật trong quá khứ của Dawn dần được hé lộ. Một người mẹ với tiền sử nghiện ngập bỏ bê con cái và nhiều lần vướng vào vòng lao lý vì chất cấm chính là nguyên nhân khiến cô mất quyền nuôi con vào tay Ben sau cuộc ly hôn đầy cay đắng. Cuộc chiến giành quyền nuôi con đã trở thành nỗi ám ảnh dai dẳng gặm nhấm tâm trí Dawn. Cảnh sát triệu tập Dawn để thẩm vấn, tìm hiểu mối liên hệ của cô với vụ án mạng của Ben và xác minh nơi ở của cô trong đêm xảy ra vụ án. Dawn khai rằng mình đã ở nhà xem phim cùng James Madeline, người bạn trai mới. Tuy nhiên, quá khứ bất hảo của James với tiền án tiền sự dày đặc khiến các thám tử không thể hoàn toàn tin tưởng vào lời khai này. James được mời đến đồn cảnh sát để làm rõ thêm một số vấn đề. Trong căn phòng thẩm vấn chật hẹp, đối diện với những câu hỏi sắc bén của các thám tử, James bắt đầu kể lại chi tiết về đêm Ben Osley bị sát hại. Liệu lời khai của anh ta có đủ sức thuyết phục hay chỉ là một màn kịch được dàn dựng công phu? Mặc dù Dawn và James liên tục phủ nhận mọi cáo buộc và không có bằng chứng vật chất nào chứng minh sự liên quan của họ đến vụ án mạng của Ben, nhưng áp lực thời gian đang đè nặng lên vai các nhà điều tra. Mỗi ngày trôi qua, Alyssa, cô bé đang sống cùng mẹ ruột, càng phải đối mặt với nhiều nguy hiểm tiềm tàng nếu Dawn và James thực sự là hung thủ. Melissa khao khát được đoàn tụ với con gái riêng, nhưng cảnh sát bất lực trong việc can thiệp khi thiếu bằng chứng cụ thể để buộc tội Dawn và James. Tình thế tiến thoái lưỡng nan. Trước tình hình cấp bách, cảnh sát quyết định dồn toàn lực vào việc tìm kiếm bằng chứng đột phá. Họ hiểu rằng chỉ có sự thật mới có thể giải cứu Alyssa và đưa hung thủ ra trước ánh sáng công lý. Và biện pháp cuối cùng được đưa ra, bí mật theo dõi Dawn và James. Một cuộc đua với thời gian chính thức bắt đầu. Trong quá trình điều tra, cảnh sát phát hiện Dawn và James Madeline thực chất là một cặp đôi, mặc dù ban đầu cả hai đều phủ nhận. Lời khai ban đầu của họ về việc ở nhà suốt đêm hôm đó cũng nhanh chóng bị bác bỏ khi camera giám sát ghi lại hình ảnh James xuất hiện tại một cửa hàng tiện lợi vào sáng sớm sau vụ án mạng. Tuy nhiên, bằng chứng về việc James nói dối vẫn chưa đủ để bắt giữ anh ta hay Dawn. Những chứng cứ còn lại vẫn mơ hồ và dường như tiếp tục hướng sự nghi ngờ về phía Melissa, người đang ngày đêm mong mỏi được đoàn tụ với con gái riêng. Vụ án tưởng chừng rơi vào ngõ cụt thì một tia sáng bất ngờ lóe lên. Devin, con trai tuổi teen của Dawn và là anh trai cùng mẹ khác cha của Alyssa, xuất hiện tại đồn cảnh sát với vẻ mặt đầy lo lắng. Cậu ta thú nhận rằng mình đang nắm giữ một bí mật quan trọng, một sự việc mà cậu đã tận mắt chứng kiến tại nhà mẹ mình vào đêm trước khi Ben Osley bị sát hại. Lời khai của Devin hứa hẹn sẽ là một bước ngoặt quan trọng trong cuộc điều tra. Devin kể lại với các nhà điều tra về cơn thịnh nộ khủng khiếp của Dawn trong đêm hôm trước vụ án mạng. Cô ta oán hận Ben vì cho rằng anh đã hủy hoại cuộc đời mình, bắt cô phải trả tiền trợ cấp nuôi con và cướp đi Alyssa khỏi vòng tay cô. Lời thú nhận của Devin đã thay đổi hoàn toàn cục diện vụ án, đưa Dawn trở thành tâm điểm của cuộc điều tra. Trước sức ép của bằng chứng mới, James, bạn trai của Dawn, cũng quyết định hợp tác với cảnh sát. Anh ta khai ra những chi tiết rùng mình về âm mưu sát hại của Dawn, phơi bày động cơ thực sự đằng sau tội ác. Nếu Ben không còn tồn tại, Dawn sẽ không phải trả $200 tiền trợ cấp nuôi con hàng tháng và sẽ giành lại được quyền nuôi Alyssa. Lời khai của Devin và James đã tạo nên những lỗ hổng lớn trong lời khai ban đầu của Dawn, khiến những lời nói dối của cô ta trở nên vô cùng mong manh và dễ dàng bị bóc trần. Những mảnh ghép của vụ án dần được khớp nối, hé lộ chân dung thật sự của kẻ thù ác. Bị dồn vào chân tường và nhận ra mình đã bị Dawn thao túng, James quyết định khai ra toàn bộ sự thật. Hắn ta thừa nhận cả hai đã đột nhập vào nhà Ben và Melissa vào đêm định mệnh ngày 21 tháng 2 năm 2008. Bóng đen bí ẩn mà Alyssa nhìn thấy trong phòng mình chính là Dawn, mẹ ruột của cô bé. James khai tiếp, trong tay hắn lúc đó là một khẩu súng săn đã lên nòng, sẵn sàng thực hiện kế hoạch tàn độc của Dawn. Trong khi Dawn chờ sẵn bên ngoài chiếc xe nổ máy, James lèn vào phòng ngủ chính, chĩa súng vào Ben đang ngủ say và bóp cò. Sau vắt súng chí mạng, James quay súng về phía Melissa, ngón tay hắn đặt lên cò súng, chuẩn bị kết liễu mạng sống của người vợ thứ hai. Nhưng rồi một thoáng do dự bất ngờ xuất hiện. Hắn ta hạ súng xuống, quay người bỏ chạy ra khỏi nhà và lao lên chiếc xe đang chờ sẵn, bỏ lại Melissa và cô bé 6 tuổi trong nỗi kinh hoàng. Lý do vì sao James lại thay đổi ý định vào giây phút cuối cùng vẫn còn là một ẩn số. Lời thú tội của James đã xác nhận những nghi ngờ kinh hoàng nhất về Dawn. Cảnh sát bàng hoàng nhận ra rằng Alyssa đã vô tình sống cùng kẻ sát hại cha mình suốt thời gian qua. Nhưng giữa bi kịch, lòng trung thành của cô bé 6 tuổi dành cho Melissa vẫn không hề lay chuyển. Alyssa luôn tin tưởng vào sự vô tội của mẹ kế và kiên quyết bảo vệ bà,
ngay cả khi không một ai khác tin tưởng. Chính lời khai của Alyssa về bóng người bí ẩn trong đêm định mệnh mà giờ đây đã được xác định là Dawn, mẹ ruột của cô bé, đã góp phần quan trọng vào việc phơi bày sự thật. Sau khi Dawn và James bị bắt giữ, Melissa cuối cùng cũng được đoàn tụ với Alyssa. Những nỗ lực không ngừng nghỉ của Melissa trong suốt quá trình điều tra cuối cùng cũng được đền đáp. Khoảnh khắc mẹ con gặp lại nhau tràn ngập niềm vui và hạnh phúc, xua tan đi phần nào bóng tối u ám bao trùm lên cuộc đời họ. Tuy nhiên, cuộc đoàn tụ này cũng đánh dấu một hành trình mới đầy khó khăn cho Melissa và Alyssa. Họ phải đối mặt với nỗi đau mất mát to lớn, học cách vượt qua bi kịch và cùng nhau xây dựng lại cuộc sống, một gia đình mới, không còn bóng dáng của người chồng, người cha đã khuất. 4 năm sau bi kịch, ngày 31 tháng 1 năm 2012, Melissa và Alyssa bước vào phiên tòa xét xử James và Dawn, những kẻ đã cướp đi người chồng, người cha yêu quý của họ. Alyssa giờ đã 10 tuổi, ngồi lặng lẽ trong phòng xử án, ánh mắt dõi theo diễn biến phiên tòa. Vết thương lòng mà cô bé mang theo suốt 4 năm qua vẫn chưa lành hẳn và hành trình chữa lành vẫn còn dài phía trước. Nhưng trong khoảnh khắc quan trọng này, Alyssa biết mình phải mạnh mẽ và may mắn thay, cô bé có Melissa, một người mẹ, một người bạn, một tấm gương tuyệt vời để noi theo. Melissa can đảm bước lên bục nhân chứng, đối mặt với James, kẻ đã trực tiếp tước đoạt mạng sống của Ben. Cô dõng dạc đưa ra lời khai, tố cáo tội ác tày trời của hắn. Devin, con trai của Dawn và là anh trai cùng mẹ khác cha của Alyssa, cũng có mặt tại phiên tòa. 4 năm sau khi mẹ bị bắt, Devin đã rời khỏi gia đình và gia nhập quân đội. Giờ đây với lòng dũng cảm đáng khâm phục, cậu đứng lên làm chứng chống lại chính mẹ mình, vạch trần tuổi thơ bất hạnh của mình và các anh chị em trong một gia đình thiếu thốn tình thương và bị bao phủ bởi bóng đen của sự nghiện ngập. Toàn bộ quyền làm cha mẹ của Dawn đối với Alyssa bị tước bỏ. Cô ta phải đối mặt với hàng loạt cáo buộc, bao gồm vi phạm ăn treo, lái xe trong tình trạng say rượu và bạo lực gia đình. Tuy nhiên, việc chứng minh vai trò chủ mưu của Dawn trong vụ sát hại Ben gặp nhiều khó khăn do bằng chứng chống lại cô chủ yếu dựa vào lời khai về việc lên kế hoạch và thao túng, trong khi James mới là người trực tiếp bóp cò. Trong một diễn biến bất ngờ, Dawn đã thỏa thuận với cơ quan điều tra, chấp nhận làm chứng chống lại James để được miễn tội sát hại. Sự phản bội này đã phá vỡ hoàn toàn kế hoạch ban đầu của cặp đôi tội phạm. Với những bằng chứng không thể chối cãi, James bị kết án tù chung thân không ân xá vì tội sát hại cấp độ 1. Công lý cuối cùng đã được thực thi cho Ben Osley. Tuy nhiên, ngay khi James bị dẫn giải ra khỏi phòng xử án, Alyssa, cô bé 10 tuổi, đã đưa ra một yêu cầu khiến mọi người ngỡ ngàng. Cô bé muốn được nói chuyện riêng với kẻ đã cướp đi mạng sống của cha mình. Mặc dù mang trong mình nỗi đau mất mát khôn tả, Alyssa, chỉ mới 10 tuổi, đã thể hiện một lòng dũng cảm phi thường khi quyết định tha thứ cho James, kẻ đã sát hại cha mình. Chính tấm lòng nhân hậu và tình yêu vô bờ đã giúp cô bé bắt đầu hành trình chữa lành vết thương lòng, để dần chấp nhận quá khứ đau buồn. Dưới sự yêu thương và dẫn dắt của Melissa, hai mẹ con đã cùng nhau xây dựng một gia đình mới, một mối quan hệ mẹ con đầy khăng khít và đặc biệt. Họ còn chào đón Brandy, một trong những người con khác của Dawn và là em gái cùng mẹ khác cha của Alyssa, vào gia đình mình. Dù không có quan hệ huyết thống với Brandy, Melissa vẫn dành trọn tình yêu thương và sự chăm sóc cho cô bé, như cách cô đã làm với Alyssa, mang đến cho cả hai một mái ấm gia đình thực sự. Melissa, Alyssa và Brandy đang từng bước thích nghi với cuộc sống mới, cùng nhau vượt qua những ký ức đau buồn về ngày định mệnh năm 2008. Họ trân trọng những kỷ niệm đẹp về Ben và tin rằng tình yêu thương, hạnh phúc mà ba người đã từng chia sẻ sẽ mãi mãi trường tồn. Melissa đã thực hiện được lời hứa năm xưa trong ngày cưới, mãi mãi ở bên Ben và Alyssa dù cho bất cứ điều gì xảy ra. Vụ án mạng của Ben Osley vượt ra khỏi những góc nhìn đơn thuần về tội phạm, trở thành một câu chuyện lay động lòng người về hành trình chữa lành, tình yêu thương vô điều kiện và sức mạnh phi thường của con người. Hình ảnh Alyssa, cô bé 10 tuổi, hiện lên như một biểu tượng của sự tha thứ. Giữa bóng tối của hận thù và đau khổ, Alyssa đã chọn con đường của ánh sáng và lòng nhân ái. Quyết định tha thứ cho kẻ sát hại cha mình không chỉ là một hành động cá nhân can đảm, mà còn là bài học sâu sắc cho tất cả chúng ta về sức mạnh cảm hóa của tình yêu thương. Melissa, người mẹ kế, đã cùng Alyssa vượt qua vô vàn thử thách, đã chứng minh rằng tình thân không phụ thuộc vào huyết thống mà được xây dựng từ cam kết và tình yêu chân thành. Với tình yêu vô bờ, Melissa đã xóa nhòa ranh giới giữa mẹ kế và mẹ ruột, trở thành chỗ dựa vững chắc cho Alyssa trong cuộc đời đầy sóng gió.
Vụ án này cũng đặt ra những câu hỏi nhức nhối về hệ lụy của lòng tham, sự ích kỷ và những mâu thuẫn trong các mối quan hệ gia đình. Liệu Don có thể lựa chọn một con đường khác, một cách giải quyết ôn hòa hơn cho cuộc chiến giành nuôi con? Liệu bi kịch này có thể được ngăn chặn? 6. Kỳ án Mỹ. Con gái bác sĩ vạch trần âm mưu, mưu sát mẹ và cuộc chiến 6 năm đòi công lý. Một cuộc hôn nhân kéo dài 30 năm, 8 người con và một gia đình được xem là kiểu mẫu tại Pleasant Grove, Utah của Mỹ. Đó là những gì mọi người nhìn thấy về cuộc sống của Michelle Marie Summer và Martin McNay. Là một cựu hoa khôi xinh đẹp, kết hôn với một bác sĩ được kính trọng trong cộng đồng, Michelle dường như đang sống trong một câu chuyện cổ tích hoàn hảo. Thế nhưng, vào ngày 11 tháng 4 năm 2007, câu chuyện cổ tích ấy đã kết thúc một cách bi thảm khi Michelle được phát hiện nằm úp mặt trong bồn tắm của chính ngôi nhà mình. Sự ra đi đột ngột này có phải là một tai nạn thương tâm, hay đằng sau đó ẩn chứa một bí mật đen tối? Để hiểu rõ hơn về nhân vật chính của vụ án này, hãy quay ngược thời gian về những năm đầu thập niên 70 tại California. Michelle Marie Summer sinh ngày 15 tháng 1 năm 1957, là con gái của Helen và Milton Summer. Lớn lên trong một gia đình có 3 anh chị em, Michelle nổi bật với vẻ đẹp tự nhiên và tài năng xuất chúng. Không chỉ học giỏi, cô còn tích cực tham gia nhiều hoạt động ngoại khóa, từ đội cổ vũ đến chơi violon. Với tính cách dễ mến và sự duyên dáng tự nhiên, Michelle như một ngôi sao sáng thu hút mọi ánh nhìn. Năm 19 tuổi, cô đăng quang ngôi vị Miss Concord 1978, một danh hiệu tương đương với hoa khôi cấp tỉnh. Chính trên đỉnh cao của tuổi xuân và nhan sắc ấy, Michelle đã gặp Martin McNay, người đàn ông sau này trở thành chồng cô trong một buổi tiệc tại Utah. Martin sinh ngày 1 tháng 2 năm 1956, là một cựu quân nhân với ngoại hình điển trai cùng tính cách hài hước thông minh. Tuy nhiên, ít ai biết rằng anh từng phải giải ngũ ở tuổi 22 vì những vấn đề tâm lý nghiêm trọng. Thế nhưng điều đó dường như chẳng ảnh hưởng gì đến mối tình chớp nhoáng của họ khi Michelle và Martin đã bỏ trốn để kết hôn, bắt đầu cuộc sống vợ chồng mà không có sự chấp thuận của gia đình. Chỉ 4 tháng sau đám cưới, Martin phải ngồi tù 6 tháng vì tội làm giả giấy tờ. Hóa ra trí thông minh của anh ta lại bị lợi dụng vào những việc phi pháp. Đáng kinh ngạc hơn, sau khi ra tù, Martin tiếp tục dùng thủ đoạn gian dối để thi vào trường y, làm giả hồ sơ để che giấu quá khứ. Hành vi này đặt ra câu hỏi lớn về hệ thống kiểm tra lý lịch thời bấy giờ. Liệu có lỗ hổng nào cho phép Martin qua mặt, hay anh ta thực sự quá tinh vi? Từ năm 1979 đến năm 1985, Martin và Michelle lần lượt đón 4 người con: Rachel, Alexis, Vanessa và Damian. Cuộc sống gia đình tưởng chừng êm đềm tại Pleasant Grove, Utah, với Martin là bác sĩ và Michelle là người nội trợ. 30 năm sau, gia đình McNay đã có 8 người con. 4 người con đầu đã trưởng thành, trong khi 4 người con sau còn nhỏ. Vanessa, con gái thứ 3, bất ngờ mang thai khi còn vị thành niên và sinh con gái Ada. Michelle và Martin đã nhận nuôi Ada và sau đó tiếp nhận thêm 3 đứa trẻ người Ukraine: Giselle, Sabrina và Ellie. Gia đình McNay luôn hướng đến hình ảnh gia đình lý tưởng. Michelle hết lòng chăm sóc gia đình, còn Martin là giám đốc y tế tại Trung tâm Phát triển bang Utah ở American Fork, đồng thời giữ chức vụ giám mục và từng là bác sĩ thực tập tại Pleasant Grove. Không chỉ vậy, Martin còn lấy bằng luật, trở thành một người thành đạt bất chấp quá khứ gian dối. Sự nghiệp của ông tiếp tục thăng tiến khi theo học chuyên khoa chỉnh hình. Ở tuổi 50, Michelle vẫn giữ được nét đẹp quý phái, nhưng thời gian đã để lại dấu vết. Được chồng khuyến khích, bà quyết định thực hiện phẫu thuật nâng cơ và căng da mặt. Cả hai vợ chồng đều ý thức việc gìn giữ sức khỏe để có thể đồng hành cùng các con lâu dài. Họ lựa chọn bác sĩ Scott Thompson, một chuyên gia phẫu thuật thẩm mỹ hàng đầu tại Utah. Cả phẫu thuật diễn ra vào ngày 3 tháng 4 năm 2007. Alexis, con gái thứ hai của họ, đang theo học ngành y và trong kỳ nghỉ xuân, đã trở về nhà để chăm sóc mẹ. Sau 7 ngày, Michelle hồi phục tốt và thậm chí còn tự lái xe đưa Alexis ra sân bay trở lại trường vào ngày 10 tháng 4 năm 2007. Tuy nhiên, chỉ một ngày sau, bi kịch ập đến. Ngày 11 tháng 4 năm 2007, Martin đi làm, còn Michelle ở nhà. Lúc 11 giờ 35 phút, Martin đón Ada, con gái nuôi, tan học. Về đến nhà, Martin bảo Ada gọi Michelle xuống ăn trưa, nhưng không thấy bà đâu. Ada tìm kiếm khắp nơi và cuối cùng phát hiện Michelle nằm úp mặt trong bồn tắm. Cô bé hoảng hốt báo cho Martin. Vị bác sĩ chết lặng trước cảnh tượng kinh hoàng, vội vàng gọi hàng xóm và báo cảnh sát.
Trong cuộc gọi 911 với điều phối viên Heidi Johnson, Martin tỏ ra hoảng loạn, cầu cứu, nói rằng anh đang cố gắng cứu vợ mình. Cảnh sát đến nơi và thấy Martin đang thực hiện hô hấp nhân tạo cho Michelle với sự trợ giúp của 2 người hàng xóm. Những người hàng xóm này đã giúp đưa Michelle ra khỏi bồn tắm sau khi nghe tiếng kêu cứu. Khi tiếp quản công tác cấp cứu, cảnh sát nhận thấy nước trào ra từ miệng Michelle. Mọi nỗ lực cứu chữa đều muộn màng. Michelle đã qua đời. Tuy nhiên, nguyên nhân tử vong không phải do đuối nước mà là do suy tim, theo kết luận của bác sĩ. Một giả thuyết được đưa ra là Michelle bị suy tim do tác dụng phụ của thuốc giảm đau sau phẫu thuật. Martin khai với cảnh sát rằng Michelle vừa trải qua phẫu thuật thẩm mỹ và được kê đơn nhiều loại thuốc giảm đau, có thể gây mệt mỏi, chóng mặt, dẫn đến bất tỉnh và ngã vào bồn tắm. Cùng lúc đó, Alexis, cô con gái đang học y khoa, gọi điện về nhà mà không hề hay biết chuyện gì đã xảy ra. Martin nghe máy và thông báo với Alexis về sự ra đi của mẹ. Tin dữ như sét đánh ngang tai khiến Alexis suy sụp. Cô vừa rời khỏi nhà chưa đầy 1 ngày sau khi tận tình chăm sóc mẹ. Hoang mang và đau đớn, Alexis lập tức gọi cho chị gái Rachel, người sống cùng thành phố với mẹ, để báo tin. Rachel nhanh chóng đến hiện trường và xác nhận sự ra đi của mẹ. Tang lễ của Michelle được lo liệu bởi Rachel và Alexis cùng các em. Vụ án nhanh chóng được khép lại trong vòng chưa đầy 2 tháng, với kết luận Michelle qua đời do nguyên nhân tự nhiên là suy tim. Cảnh sát không tiến hành điều tra thêm. Tuy nhiên, Alexis, con gái thứ 2 của Michelle và là sinh viên y khoa, không đồng ý với kết luận này. Cô nghi ngờ sự ra đi đột ngột của mẹ có liên quan đến cha mình, Martin. Vậy đâu là căn cứ cho sự nghi ngờ của Alexis? Trước đó, Michelle chưa từng có ý định phẫu thuật thẩm mỹ. Bà hài lòng với cuộc sống hiện tại và chấp nhận sự lão hóa tự nhiên. Alexis cũng xác nhận điều này. Vậy mà mọi chuyện diễn ra chóng vánh và khó hiểu. Từ việc tìm bác sĩ, đặt lịch hẹn đến quyết định phẫu thuật, tất cả dường như đều do Martin sắp đặt. Alexis tin rằng chính cha cô là người đã thúc đẩy mẹ phẫu thuật. Do Michelle bị cao huyết áp, Alexis muốn mẹ ổn định sức khỏe và giảm cân trước khi phẫu thuật để giảm thiểu rủi ro. Cô đã lên kế hoạch cho ca phẫu thuật vào tháng 8, thời điểm cô có thể nghỉ hè và chăm sóc mẹ cả tháng. Tuy nhiên, Martin lại sắp xếp lịch phẫu thuật vào tháng 4, trùng với kỳ nghỉ xuân ngắn ngủi chỉ 7 ngày của Alexis. Mặc cho con gái phản đối, Martin vẫn quyết định tiến hành phẫu thuật cho Michelle càng sớm càng tốt. Thực tế, có một lý do khác khiến Michelle đồng ý phẫu thuật dù không mong muốn. Bà nhận thấy những thay đổi đáng ngờ ở chồng. Martin bắt đầu chú trọng ngoại hình, giảm cân, tập thể dục và thậm chí đi tắm nắng. Với kinh nghiệm 30 năm chung sống, Michelle linh cảm chồng mình đang ngoại tình. Phẫu thuật thẩm mỹ trở thành cách để níu giữ trái tim chồng, một nỗ lực tuyệt vọng nhằm cứu vãn hạnh phúc gia đình. Alexis từng nghe Martin chê bai mẹ mình già nua, xấu xí và thúc ép bà phẫu thuật nâng cơ mặt. Martin còn nói với bác sĩ Scott rằng ông muốn tặng vợ món quà phẫu thuật nhân dịp sinh nhật 50 tuổi. Sau ca phẫu thuật, Martin riêng tư đề nghị bác sĩ Scott kê thêm thuốc giảm đau cho Michelle vì lo lắng bà bị đau. Bác sĩ Scott tin tưởng vào chuyên môn của Martin, đã kê đơn nhiều loại thuốc giảm đau. Tuy nhiên, ông cũng dặn dò Michelle kỹ lưỡng về cách sử dụng. Chỉ được uống 1 viên của một loại thuốc mỗi lần. Tuyệt đối không được uống nhiều loại thuốc cùng lúc. Lời dặn dò này hoàn toàn hợp lý bởi việc kết hợp nhiều loại thuốc giảm đau và an thần có thể gây ra hậu quả nguy hiểm. Mặc dù Michelle cần được theo dõi tại bệnh viện sau phẫu thuật, Martin lại nhất quyết muốn đưa bà về nhà ngay, nói rằng ông sẽ tự chăm sóc. Alexis đã kiên quyết yêu cầu mẹ ở lại bệnh viện để được theo dõi chặt chẽ, một quyết định hoàn toàn đúng đắn với bất kỳ ca phẫu thuật nào. Việc Martin vội vàng muốn đưa vợ về nhà ngay sau phẫu thuật khiến Alexis vô cùng nghi ngờ. Chưa dừng lại ở đó, chỉ 1 ngày sau khi Michelle về nhà, Martin đã giục Alexis quay lại trường học. Dù lo lắng, Alexis vẫn ở lại chăm sóc mẹ thêm 6 ngày cho đến khi thấy bà hồi phục tốt, tươi tỉnh và vui vẻ. Michelle thậm chí còn tự mình lái xe đưa Alexis ra sân bay. Tuy nhiên, Alexis sau này chia sẻ rằng trong những ngày chăm sóc mẹ, cô nhận thấy Michelle có những biểu hiện bất thường, lơ mơ và mê man. Khi được hỏi, Martin giải thích rằng ông cho Michelle uống quá nhiều thuốc giảm đau. Lo lắng, Alexis đã bí mật dặn dò mẹ ghi nhớ hoặc sờ để nhận biết các loại thuốc mà Martin cho uống, đề phòng trường hợp bị cho uống quá liều. Khoảng 3 đến 4 ngày sau phẫu thuật, Michelle được tháo băng và bác sĩ Scott xác nhận vết thương đang lành tốt. Khi Alexis giúp mẹ gội đầu sau khi về nhà, Michelle bất ngờ bật khóc và nói với con gái: nếu mẹ có mệnh hệ gì,
con phải chắc chắn rằng bố con không liên quan. Câu nói đầy ẩn ý này khiến Alexis vô cùng bàng hoàng. Dù trong thâm tâm vẫn tin tưởng bố, nhưng lời nói của mẹ đã gieo vào lòng Alexis một nỗi bất an khó tả. Cô cố gắng trấn an mẹ và chuyển hướng câu chuyện. Alexis cũng tiết lộ rằng sáng ngày 11 tháng 4, cô có gọi điện hỏi thăm sức khỏe của mẹ. Martin nói Michelle không khỏe và đang chuẩn bị đi đón Ada. Ông nhờ Alexis khuyên mẹ ở nhà nghỉ ngơi. Alexis đã làm theo lời bố. Vậy là Michelle ở nhà, Martin đi làm và đón Ada, dự định cả nhà sẽ cùng ăn trưa. Chuỗi sự kiện này càng củng cố niềm tin của Alexis rằng bi kịch của mẹ có liên quan đến cha mình. Cô liên tục yêu cầu cảnh sát điều tra lại vụ án, đặc biệt chú ý đến hành vi của Martin khi phát hiện Michelle trong bồn tắm. Tại sao Martin không lập tức kéo vợ ra khỏi nước mà lại chạy đi gọi hàng xóm? Liệu một người đàn ông khỏe mạnh như Martin lại không đủ sức để nâng vợ mình lên? Không chỉ Alexis mà ngay cả các nhân viên y tế cũng nhận thấy nhiều điểm đáng ngờ. Trong quá trình cấp cứu, họ thấy nước liên tục trào ra từ miệng Michelle, nhưng Martin lại không thực hiện hô hấp nhân tạo, một bước quan trọng trong quy trình hồi sức tim phổi. Là một bác sĩ, lẽ ra Martin phải nắm rõ quy trình này. Hơn nữa, thái độ hoảng loạn, bối rối và lời nói lộn xộn của Martin với nhân viên cứu hộ cũng không phù hợp với một người có kinh nghiệm trong ngành y. Trong những tình huống cấp cứu, một bác sĩ cần phải giữ bình tĩnh, thực hiện sơ cứu một cách bài bản và báo cáo tình hình rõ ràng. Hành động của Martin khiến nhiều người nghi ngờ. Tuy nhiên, cũng có ý kiến cho rằng do quá sốc trước sự ra đi đột ngột của vợ nên Martin mới mất bình tĩnh. Kết luận cuối cùng của cảnh sát là Michelle tử vong do dùng thuốc giảm đau quá liều, dẫn đến suy tim và té ngã trong bồn tắm. Không chấp nhận kết luận này, Alexis yêu cầu khám nghiệm tử thi và kiểm tra lại lượng thuốc cũng như xem xét khả năng có chất khác trong cơ thể mẹ. Cảnh sát yêu cầu Alexis cung cấp toàn bộ số thuốc mà Michelle đã sử dụng. Tuy nhiên, khi Alexis trở về nhà để tìm thuốc thì tất cả đã biến mất. Em trai cô, Damian, cho biết chính Martin đã yêu cầu anh mang thuốc đi vứt vì không muốn nhìn thấy chúng nữa, bởi chúng gợi lại ký ức đau buồn về vợ. Tại đám tang của Michelle, Alexis được một người họ hàng bên ngoài tiết lộ sự thật bất ngờ về cuộc hôn nhân của bố mẹ. Hóa ra Michelle và Martin không hề bỏ trốn về tình yêu như mọi người vẫn nghĩ. Bố mẹ Michelle vốn không ưa Martin vì tính cách kỳ lạ, thất thường và không đáng tin cậy của ông. Chỉ sau khi chứng kiến tình cảm của hai người, họ mới miễn cưỡng chấp nhận cuộc hôn nhân này. Mặc dù vụ án đã được khép lại với kết luận Michelle qua đời do nguyên nhân tự nhiên vào tháng 9 năm 2007, Alexis và Linda, em gái của Michelle, vẫn không từ bỏ. Họ gửi thư đến thống đốc bang Utah yêu cầu điều tra lại vụ việc của Michelle. Bác sĩ Todd Gray, người khám nghiệm tử thi, không tìm thấy lượng thuốc giảm đau vượt quá mức gây độc, nhưng lại phát hiện nhiều loại thuốc khác trong máu của Michelle, bao gồm promethazine, thuốc kháng histamine gây buồn ngủ, zolpidem, thuốc an thần gây ngủ, diazepam, thuốc benzodiazepine giảm lo âu, có thể gây lú lẫn và mất phương hướng, và oxycodone, thuốc giảm đau opioid mạnh tương tự morphine. Dựa trên kết quả xét nghiệm máu, bác sĩ Todd Gray kết luận rằng mặc dù nồng độ từng loại thuốc không vượt quá mức cho phép, nhưng việc sử dụng đồng thời nhiều loại thuốc có thể gây ra suy tim cấp. Do đó, vào ngày 6 tháng 10 năm 2010, nguyên nhân tử vong của Michelle được chính thức thay đổi thành suy tim do tác dụng phụ của thuốc. Sau khi Michelle qua đời, gia đình McNay phải đối mặt với việc phân chia trách nhiệm chăm sóc con cái và quán xuyến việc nhà. Những công việc vốn trước đây đều do Michelle đảm nhiệm. Rachel và Alexis đề nghị giúp đỡ chăm sóc các em, nhưng Martin từ chối và quyết định thuê người giúp việc. Lúc này hầu hết các con của Martin và Michelle đều đã lớn. Chỉ còn 3 cô con gái nuôi người Ukraine, Giselle, Sabrina, Ellie và Ada, con gái của Vanessa, sống cùng ông. Sau đó Giselle và Sabrina chuyển đến sống cùng Alexis. Chỉ còn Ellie 9 tuổi và Ada 6 tuổi cần được chăm sóc. Không lâu sau, Martin thuê Gypsy Willis làm người giúp việc, không chỉ làm việc ban ngày mà còn sống cùng nhà để chăm sóc Ellie và Ada. Tuy nhiên khi Rachel đến thăm các em, cô phát hiện Gypsy không hề làm bất kỳ công việc chăm sóc trẻ em hay việc nhà nào. Rachel chia sẻ điều này với Alexis và cả hai cùng chất vấn Martin. Mặc cho sự phản đối của các con, Martin vẫn giữ Gypsy lại, khiến Rachel và Alexis nghi ngờ rằng Gypsy thực chất là tình nhân của bố. Rachel và Alexis chợt nhớ ra đã từng gặp Gypsy tại đám tang của Michelle. Lúc đó, Gypsy tự giới thiệu mình là sinh viên điều dưỡng
và để lại số điện thoại cho Martin, đề nghị giúp đỡ nếu cần. Cảm giác nghi ngờ ngày càng lớn, Alexis kiểm tra điện thoại của bố và phát hiện Martin đã liên lạc với Gypsy từ 2 năm trước khi Michelle qua đời. Thậm chí ngay trong đám tang của vợ, Martin vẫn nhắn tin qua lại với Gypsy, người còn gửi cả ảnh khỏa thân cho ông. Sự thật phũ phàng được phơi bày. Martin đã ngoại tình từ lâu. Việc ông muốn các con rời khỏi nhà thực chất là để tạo điều kiện sống chung với Gypsy. Alexis còn tiết lộ một bí mật đau lòng khác. Cô đã bị chính cha mình quấy rối. Trong một lần ở nhà với Martin, Alexis tỉnh dậy và phát hiện ông đang động chạm, hôn tay mình. Quá hoảng sợ, thay vì la hét, Alexis đề nghị giữ im lặng để đổi lấy quyền nuôi các em. Tuy nhiên Martin từ chối và dọa sẽ cho 3 con gái nuôi người Ukraine làm con nuôi cho gia đình khác nếu Alexis tiết lộ chuyện này. Alexis đã báo cảnh sát, nhưng do không có bằng chứng, vụ việc chỉ dừng lại ở mức lập biên bản. Không lâu sau, Martin bất ngờ gửi Giselle, một trong 3 con gái nuôi người Ukraine, lúc này 16 tuổi, trở về gia đình cũ ở Ukraine. Hơn nữa, ông còn giữ lại hộ chiếu, giấy khai sinh và số an sinh xã hội của Giselle để làm giả cho Gypsy sử dụng, nhằm giúp cô ta trốn tránh khoản nợ thẻ tín dụng hơn 50.000 đô la Mỹ. Gypsy sẽ giống dưới thân phận của Giselle để bắt đầu một cuộc sống mới. Giselle phải trải qua một năm khó khăn trước khi được Rachel và Alexis giúp đỡ quay trở lại Mỹ vào năm 2009. Khi Giselle trở về, cảnh sát phát hiện số an sinh xã hội của cô đang được Gypsy sử dụng, khiến bản án sau này của ông thêm nặng. Sau khi Martin ra tù vào tháng 7 năm 2012, các con của ông, đứng đầu là Alexis, vẫn tiếp tục điều tra vụ việc liên quan đến sự ra đi của mẹ. Nhờ nỗ lực không ngừng, họ đã thu thập được nhiều bằng chứng cho thấy Martin đã cố ý cho Michelle uống thuốc quá liều. Vụ án được lật lại và chỉ một tháng sau, vào ngày 24 tháng 8 năm 2012, Văn phòng Công tố quận Utah chính thức truy tố Martin tội sát nhân. Phiên tòa xét xử Martin bắt đầu vào ngày 17 tháng 10 năm 2013. Ban đầu Martin chối tội, cho rằng Michelle tử vong do tai nạn và đổ lỗi cho bác sĩ kê đơn thuốc. Tuy nhiên, một nhân chứng quan trọng đã xuất hiện: Anna Walter, tình nhân của Martin. Anna khai rằng Martin từng tiết lộ với cô về kế hoạch sát hại bằng cách đầu độc nạn nhân và dàn dựng hiện trường giả đuối nước. Bên công tố còn đưa ra lời khai của các con Martin, những hành vi đáng ngờ của ông, động cơ gây án và lời khai của bác sĩ Scott về việc Martin yêu cầu kê thêm thuốc giảm đau và tự ý quản lý thuốc cho vợ. Sau hơn 11 giờ nghị án, vào ngày 9 tháng 11 năm 2013, Bồi thẩm đoàn tuyên bố Martin McNay phạm tội sát nhân và cản trở tư pháp. Ông bị kết án tù chung thân cộng thêm 15 năm. Ngoài ra, ông còn nhận thêm 15 năm tù vì tội quấy rối con gái Alexis. Bi kịch không dừng lại ở đó. Damian, con trai của Michelle và Martin, đã chọn cách kết thúc sự sống bằng thuốc quá liều sau khi biết được sự thật về việc mẹ qua đời. Bản thân Martin McNay cũng tìm cách ra đi trong tù vào ngày 9 tháng 4 năm 2017. Ông không thể chịu đựng nỗi đau mất con và bị dằn vặt bởi ý nghĩ rằng mình chính là nguyên nhân dẫn đến bi kịch của gia đình. Rachel và Alexis đã làm một video tưởng nhớ Damian, tổng hợp những hình ảnh từ lúc anh còn nhỏ đến khi trưởng thành, như một cách để lưu giữ ký ức về người anh em đáng thương. Về phần Gypsy, cô không bị kết tội trong vụ án này. Mặc dù không trực tiếp tham gia vào việc sát hại Michelle, nhưng xét về mặt đạo đức, Gypsy được xem là một trong những nguyên nhân gián tiếp dẫn đến bi kịch. Cô khẳng định luôn yêu thương và tin tưởng Martin, cho rằng ông là một người tốt và vô tội. Gypsy chia sẻ rằng nếu có thể quay ngược thời gian, cô vẫn sẽ yêu Martin, nhưng sẽ không bước vào cuộc đời ông và gia đình. Hiện tại, Gypsy đang sống tại Salt Lake City, Utah. Alexis, sau tất cả, đã quyết định đổi lại họ của mẹ như một cách tưởng nhớ và tôn vinh Michelle. Cô tốt nghiệp trường y Đại học Utah Valley và hiện là bác sĩ chuyên khoa y học gia đình. Không chỉ vậy, Alexis còn sở hữu bằng thạc sĩ lịch sử từ Đại học Brigham Young và bằng tiến sĩ lịch sử từ Đại học Imperial College London. Cô đặc biệt quan tâm đến sức khỏe phụ nữ, các vấn đề trầm cảm, lo âu và rối loạn tăng động giảm chú ý. Alexis mong muốn xây dựng mối quan hệ bền vững với bệnh nhân ở mọi lứa tuổi. Hiện tại, cô đã lập gia đình và có 3 người con. Alexis cũng đang chăm sóc những người em, những đứa trẻ còn lại của Michelle và Martin. Vụ án Michelle McNay sau bao nhiêu sóng gió, cuối cùng cũng khép lại, để lại những bài học sâu sắc về lòng tham, sự dối trá và hậu quả tàn khốc của tội ác. Đây cũng là lời nhắc nhở về tầm quan trọng của việc lắng nghe và tin tưởng vào trực giác.
giống như cách Alexis đã làm để đòi lại công lý cho mẹ. Đồng thời câu chuyện này cũng gợi nhắc chúng ta về sức mạnh của tình thân, sự kiên cường của con người khi đối mặt với bi kịch và khả năng chữa lành của thời gian. Các bạn nghĩ sao về vụ án này? Liệu còn những chi tiết nào chúng ta chưa khai thác? Hãy chia sẻ quan điểm và suy nghĩ của mình dưới phần bình luận nhé. Và đừng quên like video và subscribe kênh để theo dõi những vụ án hấp dẫn khác. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn vào 18 giờ 30 phút hàng ngày.